Want to speak real Vietnamese from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at Vietnamesepod101.com. You are at a train station where you're attempting to buy an express ticket from a ticket machine. Which option should you choose to buy an express ticket? Which option should you choose to buy an express ticket? The option on the bottom left is for an express ticket. Vé tàu nhanh. Hi everyone, I'm Gabriella. How are your Vietnamese listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Một người đàn ông đang báo cáo về đánh giá doanh số công ty của ông ấy tại một buổi họp. Ông ấy đang sử dụng hai biểu đồ nào cho bài thuyết trình của mình? Xin quý vị nhìn vào tài liệu đã phát. Biểu đồ phía bên trái cho thấy doanh số của công ty chúng ta trong suốt 3 năm qua và doanh số dự tính cho năm nay. Còn biểu đồ phía bên phải biểu thị doanh số từng tháng cho tới tháng 10 năm nay. Bây giờ xin hãy nhìn vào biểu đồ bên trái. Nó cho thấy rằng doanh số đang dần dần tăng trong suốt 3 năm qua. Và nếu chúng ta có thể tiếp tục tăng doanh số thì tổng doanh số cho năm nay sẽ cho thấy sự tăng trưởng hơn cả năm ngoái. Tiếp theo, xin hãy nhìn vào biểu đồ bên phải. Biểu đồ bên phải cho thấy rằng những chiến dịch chúng ta đã làm vào tháng 4 và tháng 8 đã có hiệu quả rõ rệt. Tôi thấy rồi, nhưng doanh số đã giảm vào tháng 5 và tháng 9 ngay sau các chiến dịch. Vâng, nhưng ảnh hưởng ngược lại này là không thể tránh khỏi. Tôi kỳ vọng là doanh số cho cả năm nay sẽ tăng vượt năm ngoái nếu chúng ta có thể tiếp tục tăng doanh số của chúng ta. Ông ấy đang sử dụng hai biểu đồ nào cho bài thuyết trình của mình? Một người đàn ông đang báo cáo về đánh giá doanh số công ty của ông ấy tại một buổi họp. Ông ấy đang sử dụng hai biểu đồ nào cho bài thuyết trình của mình? Xin quý vị nhìn vào tài liệu đã phát. Biểu đồ phía bên trái cho thấy doanh số của công ty chúng ta trong suốt 3 năm qua và doanh số dự tính cho năm nay. Còn biểu đồ phía bên phải biểu thị doanh số từng tháng cho tới tháng 10 năm nay. Bây giờ xin hãy nhìn vào biểu đồ bên trái. Nó cho thấy rằng doanh số đang dần dần tăng trong suốt 3 năm qua. Và nếu chúng ta có thể tiếp tục tăng doanh số thì tổng doanh số cho năm nay sẽ cho thấy sự tăng trưởng hơn cả năm ngoái.
Tiếp theo, xin hãy nhìn vào biểu đồ bên phải. Biểu đồ bên phải cho thấy rằng những chiến dịch chúng ta đã làm vào tháng 4 và tháng 8 đã có hiệu quả rõ rệt. Tôi thấy rồi, nhưng doanh số đã giảm vào tháng 5 và tháng 9 ngay sau các chiến dịch. Vâng, những ảnh hưởng ngược lại này là không thể tránh khỏi. Tôi kỳ vọng là doanh số cho cả năm nay sẽ tăng vượt năm ngoái nếu chúng ta có thể tiếp tục tăng doanh số của chúng ta. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. Xin chào, tôi là Huyền. Tại Việt Nam, mặc dù không phải là ngày nghỉ chính thức, nhưng Giáng sinh được coi như một ngày lễ chung, được tổ chức vào tối ngày 24 và kéo sang ngày 25 tháng 12. Trong bài học này, chúng ta sẽ cùng khám phá các hoạt động của người Việt Nam trong ngày Giáng sinh tại Việt Nam như thế nào nhé. Bạn có biết câu chúc dành cho Giáng sinh người Việt Nam hay dùng là gì không? Chúng tôi sẽ cho bạn biết đáp án vào phần cuối video này. Trước Giáng sinh, hay còn gọi là Noel khoảng một tuần, các khu trung tâm thương mại và khách sạn lớn đã bắt đầu trang hoàng với những cây thông và hình nộm ông già Noel cùng các chú tuần lộc để thu hút sự chú ý của người dân. Đường phố trong ngày này cũng được thắp sáng và trang trí bằng nhiều ánh đèn màu sắc. Vào ngày Giáng sinh, những gia đình theo Công giáo sẽ chuẩn bị tham dự thánh lễ tại thánh đường giáo xứ của mình. Các nhà thờ được trang trí với đèn điện lung linh để đón giáo dân vào đêm ngày 24. Mặc dù phần lớn người Việt Nam theo đạo Phật, nhưng với xu hướng hội nhập quốc tế thì những năm trở lại đây, Giáng sinh đã trở thành lễ hội văn hóa được nhiều người chào đón. Đặc biệt là giới trẻ, ngay cả những người không theo Công giáo cũng háo hức chuẩn bị quà tặng cho bạn bè và người thân trong ngày lễ này. Các đôi trai gái và các nhóm bạn bè sau khi đi ăn, đi chơi, chụp ảnh với cây thông, người tuyết lớn thì thường đến nhà thờ xem giáo dân làm lễ để cảm nhận không khí của ngày Noel một cách trọn vẹn. Sẽ rất thiếu sót nếu không nhắc đến nhân vật quen thuộc trong ngày lễ này, đó là ông già Noel. Các công ty nước ngoài tại Việt Nam thường thuê người đóng vai ông già Noel để tham gia biểu diễn trong bữa tiệc Giáng sinh dành cho các nhân viên cùng gia đình của họ. Ngoài ra, ông già Noel cũng xuất hiện thân thiện và chụp ảnh cùng các em bé tại các trung tâm giải trí lớn. Trong một tuần lễ trước ngày Giáng sinh, dịch vụ ông già Noel, cô gái tuyết hay bà già Noel chuyển phát quà cũng được mọi người sử dụng rất nhiều. Bạn sẽ gặp rất nhiều ông già Noel mang quà đi phát, nhưng không ngồi trên xe kéo của các chú tuần lộc hay đi ô tô mà lại tự lái xe máy. Và bây giờ, tôi sẽ cho bạn biết đáp án của câu đố đã nêu ra lúc trước. Bạn có biết câu chúc dành cho Giáng sinh người Việt hay dùng là gì không? Câu chúc thường được in trên các tấm thiệp Giáng sinh bằng tiếng Việt là chúc Giáng sinh an lành, lời chúc bằng tiếng Anh Merry Christmas hoặc câu chúc Giáng sinh vui vẻ và ấm áp cũng thường được người Việt Nam dùng đến. Bài học này thế nào? Các bạn đã học được nhiều điều thú vị chứ? Ở nước bạn, mọi người có tổ chức Giáng sinh không? Hãy để lại ý kiến cho chúng tôi tại vietnamesepod101.com. Hẹn gặp lại các bạn vào bài học tiếp theo nhé! Xin chào các bạn, Linh đã quay trở lại đây. Hi guys, Lily's back and it's really nice to see you guys again today because I have a very interesting topic to talk to you guys. It's 10 favorite words chosen by fans and let's see what we got. And by the way, because I'm from Hanoi, the north of Vietnam, so sometimes you will see me and people from the south or people from the center of Vietnam, we have different accent. So if you are studying Vietnamese, then I recommend you just to stick with only one accent. For example, only north accent or only south accent. It's going to be easier for you because sometimes we use different words for the same meaning. It's going to be confused. So yeah, just remember this. And now let's get ready. Bạn, friend, Okay, first one is bạn.
is a friend, and in Vietnamese there's only one word bạn to talk about a friend. So it's good to have a lot of friends, especially when you are the only child and you will have someone to hang out with or to share all the time together. So in Vietnamese you can say cô ấy là bạn của tôi. She is my friend. Cô ấy là bạn của tôi. Cô ấy là bạn của tôi. And remember, the word của tôi is mine, actually is behind the noun. Cô ấy là bạn của tôi. It's not của tôi bạn like in English. So bạn của tôi. And something else we can say, cô ấy có nhiều bạn vì cô ấy rất thân thiện. She has a lot of friends because she is very friendly. Cô ấy có rất nhiều bạn vì cô ấy rất thân thiện. Cô ấy có rất nhiều bạn vì cô ấy rất thân thiện. So, bạn is a friend. Cà phê, cà phê, coffee. Cà phê, coffee, cà phê. Okay, this one is my favorite thing because I love Vietnamese coffee. It's really, really tasty and the smell is so good. Every time I introduce Vietnamese coffee with my friend, especially foreigner friend, they will love it because it's so delicious. And especially when you drink in the evening, then you cannot just sleep the whole night because it's really strong. It's that strong, so just be careful. Just drink in the morning, then it will awake your body the whole day. So in Vietnamese, you can say cà phê Việt Nam có hương vị rất đặc biệt. Vietnamese coffee has a special taste. Cà phê Việt Nam có hương vị rất đặc biệt. Or nếu bạn đã từng thử cà phê Việt Nam, chắc chắn bạn sẽ không thể quên hương vị thơm ngon của nó. If you ever tried Vietnamese coffee, then you will never forget its tasty flavor. Cảm ơn, cảm ơn. Thanks. Cảm ơn, thanks. Okay, actually this one you can use for both formal and informal ways. Cảm ơn, but actually there is another formal way like cảm ơn bạn rất nhiều. Thank you very much. Cảm ơn bạn rất nhiều. So if you want to say in general, you just say cảm ơn, then it's fine. So in Vietnamese you can say cảm ơn bạn đã dạy tôi tiếng Việt. Thank you for teaching me Vietnamese. Cảm ơn bạn đã dạy tôi tiếng Việt. Cảm ơn bạn đã dạy tôi tiếng Việt. Or bữa tối rất tuyệt vời. Cảm ơn vì đã mời tôi. Dinner was amazing. Thank you for having me. Bữa tối rất tuyệt vời. Cảm ơn bạn đã mời tôi. Bữa tối rất tuyệt vời. Cảm ơn bạn đã mời tôi. Chóng mặt, chóng mặt. Dizzy, Chóng mặt. Dizzy. Chóng mặt. Okay, chóng mặt is dizzy. Actually, this is a compound word, so it doesn't mean anything if you split this one. So just use chóng mặt as dizzy. Especially when you come to Vietnam and suddenly you're not feeling well and you want to ask for people's help. So you can ask, xin lỗi tôi thấy chóng mặt quá. Bạn có thể giúp tôi được không? Excuse me, I feel so dizzy. Can you please help me? Xin lỗi, tôi thấy chóng mặt quá. Bạn có thể giúp tôi được không? đẹp, beautiful. Đẹp, beautiful. Okay, this one is my favorite thing too because it can be used for both people and thing. Like something is beautiful or someone is beautiful. For example, she is very beautiful. Cô ấy rất đẹp. Cô ấy rất đẹp. Or trời hôm nay đẹp quá. It's a beautiful day today. Trời hôm nay đẹp quá. Or in another sentence you can say bộ váy này rất đẹp và hợp với bạn. This dress is beautiful and looks good on you. Bộ váy này rất đẹp và hợp với bạn. Bộ váy này rất đẹp và hợp với bạn. So đẹp is beautiful. Hạnh phúc, hạnh phúc. Happy, Hạnh phúc, happy. In sentence, chị ấy trông thật hạnh phúc. She looks so happy. Chị ấy trông thật hạnh phúc. Chị ấy trông thật hạnh phúc. So happy is hạnh phúc. Another sentence, tôi hạnh phúc khi khiến bố mẹ tự hào về mình.
I'm happy for making my parents proud of me. Tôi hạnh phúc khi khiến bố mẹ tự hào về mình. Tôi hạnh phúc khi khiến bố mẹ tự hào về mình. Khỏe mạnh. Khỏe mạnh. Healthy. Khỏe mạnh. Healthy. Okay, this one in Vietnamese, if you are talking about a person, then it's going to be khỏe mạnh. For example, trông ông của anh ấy rất khỏe mạnh. His grandfather looks so healthy. Trông ông của anh ấy rất khỏe mạnh. Trông ông của anh ấy rất khỏe mạnh. But if you are talking about food, then it's going to be lành mạnh. In sentence, đồ ăn Việt Nam rất lành mạnh. Vietnamese food is very healthy. Đồ ăn Việt Nam rất lành mạnh. Đồ ăn Việt Nam rất lành mạnh. Kỳ nghỉ. Kỳ nghỉ. Vacation. Kỳ nghỉ. Vacation. Okay, this one everybody loves it because no work, no school, just free time and traveling and so on. So in sentence you can say, bạn đã có kế hoạch gì cho kỳ nghỉ này chưa? Do you have any plan for this vacation? Bạn đã có kế hoạch gì cho kỳ nghỉ này chưa? Bạn đã có kế hoạch gì cho kỳ nghỉ này chưa? Or bạn sẽ đi đâu vào kỳ nghỉ này? Where are you going for this vacation? Bạn sẽ đi đâu vào kỳ nghỉ này? Bạn sẽ đi đâu vào kỳ nghỉ này? So, kỳ nghỉ, vacation. Ngủ. Ngủ. To sleep. Ngủ, to sleep. Ngủ. Okay, this one is my favorite word too because I really enjoy sleeping. I don't know why, but it has to be more than 8 hours a day. Actually, I sleep a lot. So, but it's good because you feel stronger after sleeping enough. So, in sentence, em bé đang ngủ. The baby is sleeping. Em bé đang ngủ. Em bé đang ngủ. Actually, in Vietnamese, if you want to conjugate the verb in present continuous, you can just put the word đang before the verb, then is fine. Đang ngủ is sleeping, or đang ăn is eating, or đang học is studying. So it's easy, right? And as well, another sentence. Mình nên đi ngủ sớm hôm nay vì sáng mai mình phải dậy sớm. I should go to sleep early today as I have an early tomorrow. Mình nên đi ngủ sớm hôm nay vì sáng mai mình phải dậy sớm. Mình nên đi ngủ sớm hôm nay vì sáng mai mình phải dậy sớm. Thật tuyệt. Thật tuyệt. Awesome. Thật tuyệt. Awesome. Okay, actually in Vietnamese you can use thật tuyệt or tuyệt vời for awesome. So in sentence, thật tuyệt vời khi được nhận học bổng từ trường đại học mà mình yêu thích. It's awesome to receive a scholarship from your favorite college. Thật tuyệt vời khi được nhận học bổng từ trường đại học mà mình yêu thích. Thật tuyệt vời khi được nhận học bổng từ trường đại học mà mình yêu thích. It's awesome. Okay, done 10 favorite words chosen by fans, and I hope you enjoy it. So if you want to learn anything else in Vietnamese, then you can just request at the comment below. And please don't forget to like the video, subscribe the channel, and visit the website vietnamesepot101.com to learn more Vietnamese with us. I am Linh, and thank you so much for watching the video, and see you soon. Chào các bạn, mình là Linh, rất vui được gặp lại các bạn hôm nay. Hi everyone, my name is Linh. Welcome back to Vietnamesepot101.com, the fastest, easiest and most fun way to learn Vietnamese. I have wanted to do this video for so long because it talks about the tenses in Vietnamese. You'll be surprised, but the tenses in Vietnamese turn out very, very easy. There are some rules, but it's not as complicated as English. And it's just easy. I think this is one of the easiest things about Vietnamese that you will feel relieved. Okay, now let's get started. For the past, we have quá khứ, quá khứ, quá khứ. For the present, we have hiện tại, hiện tại, hiện tại.
And for the future, we have tương lai, tương lai, tương lai. This one is super easy because you don't have to remember so many forms of verbs to talk about the past, like in English. Is that you only need to remember one word. Đã, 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 dấu ngã. Đã actually means awesome as well. So every time you talk about the past tense, just think about awesome because it's too easy. Now let's take a look at some examples to talk about the time first, okay? For yesterday we have hôm qua, hôm qua, hôm qua. For last week we have tuần trước, tuần trước, tuần trước. For last year we have năm ngoái, năm ngoái, năm ngoái. Okay, so hôm qua, tuần trước, or năm ngoái, for example. So those are three typical words to talk about the time in the past, right? Now, let's take a look at some examples using the word đã. Tôi đã học tiếng Việt năm ngoái. Tôi đã học tiếng Việt năm ngoái. Tôi đã học tiếng Việt năm ngoái. That means I learned or I studied Vietnamese last year. But in case you don't remember or you forgot the word đã, then actually you don't have to put it in. Instead, if you want to say tôi học tiếng Việt năm ngoái, it's completely fine. And people will still understand that you are talking about the past. Tôi học tiếng Việt năm ngoái. So overall, with or without đã, it's completely fine as long as you mention the time. For example, hôm qua, tuần trước, or năm ngoái, then people will understand that you are talking about the past. Now let's take a look at another example. Tôi đã đến Thái Lan tuần trước. Tôi đã đến Thái Lan tuần trước. Tôi đã đến Thái Lan tuần trước. So here that means I went to Thailand last week. Do you remember that we also have a video talking about countries? If you don't remember, check it out in the video list, okay? So tôi đã đến Thái Lan tuần trước means I went to Thailand last week. And even if you say tôi đến Thái Lan tuần trước, it's completely fine and it's still correct. Tôi đã gặp Linh hôm qua. Tôi đã gặp Linh hôm qua. Tôi đã gặp Linh hôm qua means I met Linh yesterday. And even if you don't use đã, tôi gặp Linh hôm qua, it's still completely fine. We just talked about the past and you know that đã is optional. You can use it or you don't have to use it, that's fine. But when we talk about the present and the future, it's a must. For the present, we use đang, đang, đang means you are doing something or you are doing something at the moment or you are doing something now. I'm giving you some examples so you will see more clearly. Tôi đang dạy tiếng Việt. Tôi đang dạy tiếng Việt. Tôi đang dạy tiếng Việt means I'm teaching Vietnamese. And here you also see đang before the verb dạy. Tôi đang dạy tiếng Việt. Easy, right? The structure is also very simple. Subject, verb, object. Tôi đang dạy tiếng Việt. Các bạn đang học tiếng Việt. Các bạn đang học tiếng Việt. Các bạn đang học tiếng Việt. That means you are learning Vietnamese. Tôi đang sống ở Sài Gòn. Tôi đang sống ở Sài Gòn. Tôi đang sống ở Sài Gòn. That means I'm living in Saigon or I'm living in Ho Chi Minh City. That means now, at the moment, I'm living here. Tôi đang sống ở Sài Gòn. Remember, subject, verb, object. Tôi đang sống ở Sài Gòn.
Các bạn đang xem YouTube. Các bạn đang xem YouTube. Các bạn đang xem YouTube means you are watching YouTube videos. Các bạn đang xem YouTube. Okay, so the structure is very easy. Just down and then the verbs. After that is fine. You don't have to conjugate the verb. You don't have to remember any forms of the verb. Just remember that verb. Tương lai. Tương lai. Tương lai means the future. And for tương lai, for the time, we have a few words like ngày mai. Ngày mai. Ngày mai means tomorrow. Tuần sau. Tuần sau. Tuần sau. Tuần sau means next week. Tháng sau. Tháng sau. Tháng sau means next month. And sang năm. Sang năm. Sang năm means next year. Actually, you can use năm sau, but it'll be more natural if you say sang năm. For the future, we will have to remember one word, which is sẽ. Sẽ. Dấu ngã. Sẽ. Sẽ means like will or I'm going to, okay? Sẽ. And the structure is also the same. Subject, verb, object. Các bạn sẽ nói tiếng Việt lưu loát sang năm. Các bạn sẽ nói tiếng Việt lưu loát sang năm. Các bạn sẽ nói tiếng Việt lưu loát sang năm. Các bạn sẽ nói tiếng Việt lưu loát sang năm. That means you will speak Vietnamese fluently next year, literally. And you will see lưu loát is the new word, right? Which means fluently. And then nói tiếng Việt lưu loát, speak Vietnamese fluently. The structure is very similar to English. Các bạn sẽ nói tiếng Việt lưu loát sang năm. Học sinh sẽ đi học lại vào tháng 5. Học sinh sẽ đi học lại vào tháng 5. Học sinh sẽ đi học lại vào tháng 5 means students will go back to school in May. Khi nào hết dịch, tôi sẽ đi du lịch. Khi nào hết dịch, tôi sẽ đi du lịch. That means when the pandemic is over, I will travel. Khi nào hết dịch, tôi sẽ đi du lịch. Tôi is I, sẽ đi du lịch. That means will travel. And here you will see khi nào hết dịch means when the pandemic is over. And by the time that you watch this video, I believe that the pandemic would have been over. And I really hope that at the point, at this moment, you guys everywhere in the world are completely safe. Alright, that's it for today. I just want to give you guys an overview about the tenses in Vietnamese. Just only 3 words. Đã, for quá khứ. Đang, cho hiện tại. Sẽ, cho tương lai. Thank you so much for watching this video. If you like it, please give me a thumbs up. Don't forget to share this video to your friends, subscribe the channel if you haven't, and go to VietnamesePod101.com for your free lifetime account right now. Thank you so much for watching again and see you in the next one. Xin chào và hẹn gặp lại! In this video, you'll learn 20 of the most common words and phrases in Vietnamese. Hi everybody, my name is Linh. Welcome to the 800 for Vietnamese words and phrases video series. This series will teach you the 800 most common words and phrases in Vietnamese. But there's a twist. With each new lesson in this series, we'll include the previous lessons at the end. So after you've learned the new words and phrases, stick around and review what you learned in previous lesson. Reviewing is one of the most important parts of learning a language. You can also get the full list right now
at VietnamesePod101.com. Click the link in the description to access more example sentences, create your own flashcard deck, and finally master Vietnamese. Okay, let's get started. First is hôm nay, today. Hôm nay, hôm nay, today. Hôm nay lúc 6 giờ 15 phút. Today at 6:15. Hôm nay lúc 6 giờ 15 phút. Ngày hôm qua. Yesterday. Ngày hôm qua. Ngày hôm qua. Yesterday. Tôi đã nghỉ làm ngày hôm qua. I took a day off yesterday. Tôi đã nghỉ làm ngày hôm qua. Ngày mai. Tomorrow. Ngày mai. Ngày mai. Tomorrow. Hẹn gặp lại bạn ngày mai. See you tomorrow. Hẹn gặp lại bạn ngày mai. Tuần. Week. Tuần. Tuần. Week. Một tuần có 7 ngày. There are 7 days in a week. Một tuần có 7 ngày. 5. Year. 5. 5. Year. Một năm có 12 tháng. There are 12 months in a year. Một năm có 12 tháng. Giây. Second. Giây. Giây. Second. Một phút có 60 giây. There are 60 seconds in the minute. Một phút có 60 giây. Phút. Minute. Phút. Phút. Minute. Một phút có 60 giây. There are 60 seconds in a minute. Một phút có 60 giây. Giờ. Hour. Giờ. Giờ. Hour. Tôi sẽ từ chỗ làm về nhà
trong 1 giờ nữa. I'll be home from work in an hour. Tôi sẽ từ chỗ làm về nhà trong 1 giờ nữa. Đồng hồ. Clock. Đồng hồ. Đồng hồ. Clock. Cái đồng hồ treo tường đang được treo trên tường. The wall clock is hanging on the wall. Cái đồng hồ treo tường đang được treo trên tường. Giờ. O'clock. Giờ. Giờ. O'clock. Bây giờ là 10 giờ. It's 10 o'clock. Bây giờ là 10 giờ. Lịch. Calendar. Lịch. Lịch. Calendar. Tôi đã đánh dấu ngày kỷ niệm của chúng tôi trên lịch. I marked our anniversary on the calendar. Tôi đã đánh dấu ngày kỷ niệm của chúng tôi trên lịch. Thứ hai. Monday. Thứ hai. Thứ hai. Monday. Tuần làm việc bắt đầu vào thứ hai. The work week starts on Monday. Tuần làm việc bắt đầu vào thứ hai. Thứ ba. Tuesday. Thứ ba. Thứ ba. Tuesday. Ngày 1 tháng 1 năm nay rơi vào thứ ba. January 1st falls on a Tuesday this year. Ngày 1 tháng 1 năm nay rơi vào thứ ba. Thứ tư. Wednesday. Thứ tư. Thứ tư. Wednesday. Chúng tôi chơi bài ở nhà tôi vào tối thứ tư hàng tuần. Wednesday nights we play poker at my house. Chúng tôi chơi bài ở nhà tôi vào tối thứ tư hàng tuần. Thứ năm. Thursday. Thứ năm. Thứ năm. Thursday. Ngày mai là thứ tư và ngày kia là thứ năm. Tomorrow is Wednesday and the day after tomorrow is Thursday. Ngày mai là thứ tư và ngày kia là thứ năm. Thứ sáu. Friday. Thứ sáu. Thứ sáu.
Friday. Hãy viết kế hoạch của ngày thứ Sáu lên lịch. Write the plans for Friday on the calendar. Hãy viết kế hoạch của ngày thứ Sáu lên lịch. Thứ Bảy. Saturday. Thứ Bảy. Thứ Bảy. Saturday. Không có kế hoạch gì cho thứ Bảy. No plans for Saturday. Không có kế hoạch gì cho thứ Bảy. Chủ nhật. Sunday. Chủ nhật. Chủ nhật. Sunday. Chủ nhật là ngày của cha. Sunday is Father's Day. Chủ nhật là ngày của cha. Làm. Do. Làm. Làm. Do. Tôi có quá nhiều việc để làm. I have so much work to do. Tôi có quá nhiều việc để làm. Đi. Go. Đi. Đi. Go. Họ đi Los Angeles. The people go to Los Angeles. Họ đi Los Angeles. Well done! In this lesson, you expanded your vocabulary and learned 20 new useful words. Click the link in the description and sign up for free at vietnamesepod101.com to get access to the full list of vocabulary you need for daily life conversations. You'll also get example sentences, custom flashcard texts, and more learning resources. See you next time! Tạm biệt! Xin chào, tôi là Huyền. Ngày Nhà giáo Việt Nam là ngày lễ hội của ngành giáo dục và nhằm mục đích tôn vinh những người hoạt động trong ngành. Ngày này là dịp để các thế hệ học trò bày tỏ lòng biết ơn với những người thầy. Trong bài học này, tôi sẽ giới thiệu với các bạn về tinh thần tôn sư trọng đạo và các hoạt động của ngày lễ này. Ngày 20 tháng 11 được chọn là Ngày Nhà giáo Việt Nam kể từ năm nào? Chúng tôi sẽ cho bạn biết đáp án vào phần cuối video này. Ngày Nhà giáo Việt Nam được kỷ niệm vào 20 tháng 11 hàng năm để các học trò nhớ về các thầy cô, người đã dạy dỗ mình. Đây là ngày ca ngợi tinh thần tôn sư trọng đạo của người Việt Nam, thể hiện sự kính trọng, biết ơn đối với các nhà giáo. Các học sinh thường mua hoa để tặng thầy cô, vì vậy các gánh hàng hoa di động cũng xuất hiện nhiều trước mỗi cổng trường vào dịp lễ này. Trong ngày này, các học trò sẽ đến thăm, tặng hoa và gửi những lời chúc đến các thầy cô giáo đang và đã từng dạy mình. Có nhiều người tuy đã đi làm nhưng cũng vẫn sẽ về thăm trường cũ, thầy cô giáo cũ. Vì vậy, ngày này cũng trở thành như một ngày họp lớp để các học sinh sau khi tốt nghiệp tập hợp và ôn lại kỷ niệm cũ cũng như chia sẻ về cuộc sống hiện tại của mình. Ngoài ra, đây cũng là ngày các bộ, ngành đánh giá và khen thưởng các giáo viên có thành tích tốt trong một năm đã qua. Các hoạt động chào mừng ngày lễ này đều diễn ra tưng bừng trong các nhà trường. Từ nhiều tuần trước đó, các hoạt động thi đua trong học tập cũng như văn nghệ của các em học sinh cũng đã được chuẩn bị. Trong ngày lễ này, học sinh vẫn đến trường nhưng thường sẽ dành phần lớn thời gian để tham gia các hoạt động kỷ niệm.
Một số phụ huynh học sinh cũng tranh thủ dịp này để đến gặp và cảm ơn thầy cô giáo của con mình. Tuy nhiên, hiện tượng này đã được Bộ Giáo dục hạn chế và không khuyến khích để tránh những hiện tượng tiêu cực có thể xảy ra. Và bây giờ tôi sẽ cho bạn biết đáp án của câu đố đã nêu ra lúc trước. Ngày 20 tháng 11 được chọn là Ngày Nhà giáo Việt Nam kể từ năm nào? Vào ngày 28 tháng 9 năm 1982, Hội đồng Bộ trưởng, nay là Chính phủ, đã ban hành quyết định chính thức thiết lập ngày 20 tháng 11 hàng năm là ngày lễ mang tên Ngày Nhà giáo Việt Nam. Bài học này thế nào? Các bạn đã học được nhiều điều thú vị chứ? Các bạn có tổ chức ngày lễ dành riêng cho thầy cô giáo ở đất nước của bạn không? Hãy để lại ý kiến cho chúng tôi tại vietnamesepod101.com. Hẹn gặp lại các bạn vào bài học tiếp theo nhé! Có, không, chưa, dạ. À vâng, rồi ạ. Why there are so many? How to say yes or no in Vietnamese properly? Hello everyone, welcome back to VietnamesePod101.com, the fastest, easiest, and most fun way to learn Vietnamese. My name is Linh and welcome back. Today I'm going to share you some ways to say yes or no correctly. But it depends on the questions actually, so I would introduce you 3 different kinds of yes-no question. Okay, now let's get started. The first one that in English we call tap questions. So usually in this situation, you will ask the person to confirm whether the information is correct or not. And it's around 80-90% sure, okay? So in this situation, you will hear these 3 words in the end of the sentence or the question. Phải không, or đúng không. Okay, so when you hear these 3 words, you will know exactly that you should say yes or no in this way. For yes, you can say or vâng. That means yes or it's right. That's right. And for no, you can just say không. No, it's not like that. Now let's take a look at the sentences. Bạn là học sinh à? Bạn là học sinh à? Bạn là học sinh à? So that means you are a student, aren't you? And then you can just answer But for an older person asking you, em là học sinh à? Em là học sinh à? Em là học sinh à? So you can answer vâng. Bạn học tiếng Việt ở trên mạng đúng không? Bạn học tiếng Việt ở trên mạng đúng không? Bạn học tiếng Việt ở trên mạng đúng không? That means you learn Vietnamese on the internet, don't you? So you can just simply say for yes and không for no. The second kinds of yes-no questions, which is do you or can you, then you will see at the ends of the sentence, there will be the word không. For example, bạn có laptop không? Bạn có laptop không? Bạn có laptop không means do you have a laptop? So in these situations, you can just simply use 2 words, có and không for yes and no. Có không? Bạn có laptop không? Có. Bạn có laptop không? Không. Bạn có thích đi du lịch không? Bạn có thích đi du lịch không? Bạn có thích đi du lịch không? So, có for yes and không for no. Bạn có lái xe không? Bạn có lái xe không? Bạn có lái xe không means do you drive, and you can just simply say có for yes and không for no.
The third kind of yes-no questions, which is the present perfect in English. So usually you will see at the end of the questions, there will be one word. Chưa. Chưa. Let's take a look at the sentence. Bạn đã ăn cơm chưa? Bạn đã ăn cơm chưa? Bạn đã ăn cơm chưa? So in these situations, you will use rồi for yes and chưa for no. Again, bạn đã ăn cơm chưa? Rồi, tôi ăn rồi. And chưa, tôi chưa ăn. Em đã học bài xong chưa? Em đã học bài xong chưa? Em đã học bài xong chưa? Rồi. Em học rồi. Em đã học bài xong chưa? Chưa, em chưa học xong. Okay, so it's done for today. 3 different kinds of yes/no questions. Number 1, that ends with phải không and đúng không. Number 2, that ends with không, không. And number 3, that ends with chưa, chưa. Okay, so I hope that it's helpful for you because it's a little bit complicated and also it's very common in Vietnam when answering questions. So just remember that it depends on the kinds of questions, then you will know how to say yes or no correctly. And that's all for today. Thank you so much for watching the video, and please also don't forget to like this video, subscribe the channel, and visit the website VietnamesePod101.com to learn more Vietnamese. Get your complete learning program with real lessons by real teachers. Thank you so much for watching the video and see you in the next one. You are at a train station where you're attempting to buy an express ticket from a ticket machine. Which option should you choose to buy an express ticket? Which option should you choose to buy an express ticket? The option on the bottom left is for an express ticket. vé tàu nhanh, Now that you're finished with this lesson, want to know if your Vietnamese skills have improved? Take our free assessment test to assess your language, discover your true learning level, and get free access to a language course for your specific level. An easy-to-follow course where you learn the real language, the everyday conversations that you'll soon have, and absorb these practical conversations just by listening along, with quick audio and video lessons from real teachers. So click the link in the description and sign up for a free lifetime account to get assessed. Xin chào các bạn, tôi là Linh. Hello everyone, my name is Linh and welcome back to Vietnamese Top Words. Today we're talking about 10 phrases you always want to hear. Let's start! Hôm nay trông bạn thật tuyệt. You look great today. Hôm nay trông bạn thật tuyệt. Hôm nay trông bạn thật tuyệt. You look great today. Hôm nay trông bạn thật tuyệt. Hôm nay trông bạn thật tuyệt. So if you want to give compliments to someone that you just met, or someone you like, or someone you're into, or someone you just simply want to have a further conversation with them, you can say, hôm nay trông bạn thật tuyệt. Or, hôm nay trông bạn rất xinh. Hôm nay trông bạn rất đẹp. You look pretty today, or you look good today. Tôi nhớ bạn. I miss you. Tôi nhớ bạn. Tôi nhớ bạn. I miss you. Tôi nhớ bạn. Tôi nhớ bạn. Okay, this one is one of my favorite things because if someone tells you this one, that means you are away in their mind. And if you say this one in common, I mean between friends, you can simply say tôi nhớ bạn. Tôi nhớ bạn.
But if you are a woman and you are talking with a man older than you, then you can say em nhớ anh. Em nhớ anh. And also if you are a man and you are talking with a woman younger than you, then you must say anh nhớ em. Anh nhớ em. I know it's confused, right? But you get used to it because you can say it quite often, or this one is very common. So don't forget to say tôi nhớ bạn, em nhớ anh nhớ em. Bạn đã làm rất tốt. You did a great job. Bạn đã làm rất tốt. Bạn đã làm rất tốt. You did a great job. Bạn đã làm rất tốt. Okay, this one is when you want to give compliments to someone or something that someone have done very well before. You can say bạn đã làm rất tốt. Bạn đã làm rất tốt trong lớp học. You did a great job in the class. Or bạn đã làm rất tốt ngày hôm qua. You did a great job yesterday. Sẽ có một khoản tiền thưởng vào cuối tháng. There will be a bonus at the end of the month. Sẽ có một khoản tiền thưởng vào cuối tháng. Sẽ có một khoản tiền thưởng vào cuối tháng. Sẽ có một khoản tiền thưởng vào cuối tháng. There will be a bonus at the end of the month. I think everybody wants to hear this one all the time, not only at the end of the month. So if you want to inform your colleagues or your friends working in the same company, you can say sẽ có một khoản tiền thưởng vào cuối tháng. Actually, this way sounds a bit formal, and if you want to talk with a friend, close friend, you can just simply say cuối tháng này có thưởng. Cuối tháng này có thưởng đấy. Sẽ có một khoản tiền thưởng vào cuối tháng. Yay! Bạn là một đầu bếp tuyệt vời. You are an excellent cook. Bạn là một đầu bếp tuyệt vời. Bạn là một đầu bếp tuyệt vời. You are an excellent cook. Bạn là một đầu bếp tuyệt vời. So if someone invites you for the first time to come to their house for lunch or for dinner, you should say bạn là một đầu bếp tuyệt vời after the lunch or after the meal. Bạn là một đầu bếp tuyệt vời. But time to time when you're getting closer and you are no longer a stranger or something like that, so you can say bạn nấu rất ngon. You cook very well. Bạn nấu rất ngon. I want to say this one for mom all the time. Mẹ là một đầu bếp tuyệt vời. Mom is an excellent cook. Mẹ là một đầu bếp tuyệt vời. So you can put the subject before mẹ or bạn. Bạn là một đầu bếp tuyệt vời. Mẹ là một đầu bếp tuyệt vời. You are an excellent cook. Mom is an excellent cook. Hãy nghỉ ngơi, tôi sẽ dọn nhà hôm nay. Take a break, I'll do the cleaning today. Hãy nghỉ ngơi, tôi sẽ dọn nhà hôm nay. Hãy nghỉ ngơi, tôi sẽ dọn nhà hôm nay. Take a break, I'll do the cleaning today. So if you want to say to your roommate or someone you share the house or someone you live with that please take a break, I will do the cleaning today, you can say hãy nghỉ ngơi, tôi sẽ dọn nhà hôm nay. Or different way, hãy nghỉ ngơi để tôi dọn nhà cho. Please take a break, let me do the cleaning. Và bạn giành chiến thắng. And you win. Và bạn giành chiến thắng. Và bạn giành chiến thắng. And you win. Và bạn giành chiến thắng. Và bạn giành chiến thắng. If you want to celebrate someone just won something or someone is a winner of the competition, you can say và bạn giành chiến thắng and you win. Or you can say bạn là người chiến thắng, you are the winner. Bạn là người chiến thắng và bạn giành chiến thắng. Congratulations! Bạn đã đúng. You are right. Bạn đã đúng. Bạn đã đúng. You were right. I know this one is not easy to say all the time because somehow you find out that you are wrong and your friend is right and you want to protect the friendship or the relationship. So you better say bạn đã đúng. You were right. Or you can say bạn đã đúng, tôi sai rồi. You were right, I'm wrong. Bạn đã đúng, tôi sai rồi, tôi xin lỗi. You were right, I'm wrong, I'm sorry. Tôi đã mang một thứ đặc biệt đến cho bạn. I brought you something special. Tôi đã mang một thứ đặc biệt đến cho bạn. Tôi đã mang một thứ đặc biệt đến cho bạn. I brought you something special. Tôi đã mang một thứ đặc biệt đến cho bạn. So if you bring something special for someone special too and you want to surprise them, you can say
I brought you something special. Tôi đã mang một thứ đặc biệt đến cho bạn. And you can say straight away. Tôi có cái này dành cho bạn. I have something for you. Tôi có cái này dành cho bạn. I have something for you. Or tôi có quà cho bạn này. I have a gift for you. Tôi có quà cho bạn này. I have a gift for you. Hôm nay là thứ Sáu. It's Friday today. Hôm nay là thứ Sáu. Hôm nay là thứ Sáu. It's Friday today. Hôm nay là thứ Sáu. Hôm nay là thứ Sáu. It's Friday today. Yay! It's Friday today and you don't have to work tomorrow and you have day off tomorrow, then you will say with your friend, hôm nay là thứ Sáu, đi chơi thôi. It's Friday today, let's hang out. Hôm nay là thứ Sáu, đi uống thôi. It's Friday today, let's party. Or it's Friday today, let's drink together. So you can say with your friends, hôm nay là thứ Sáu, hôm nay tôi mời. It's Friday today, is my treat for you today. Or hôm nay là thứ Sáu, để tôi trả tiền. It's Friday today, I will pay for you today. Okay, we just had 10 phrases you always want to hear and I hope you enjoy it. If you have any question, please feel free to leave the comment below. And please don't forget, like the video, subscribe the channel, and visit the website Vietnamesepod101.com to learn more Vietnamese. Thank you so much and I am Linh. See you later. Tạm biệt. Hello everyone, welcome back. Xin chào các bạn, tôi tên là Linh, rất vui được gặp lại các bạn. It's been a while, I haven't done any new videos, so today I decided to make a video talking about frequency in Vietnamese for you guys to know and to practice. Alright, so do you usually ask your friends or any Vietnamese people like how often they do something? So let's find out how to say it in Vietnamese today, okay? Now, let's get started. First, I'd like to talk about the question. So if you want to ask how often someone doing something, you can say in Vietnamese, bao lâu thì bạn một lần, okay? That means how often do you blank? Alright, so let's practice. Bao lâu thì bạn đi du lịch một lần? How often do you travel? Bao lâu thì bạn đi du lịch một lần? Bao lâu thì bạn đi du lịch một lần? Okay, or bao lâu thì bạn đi xem phim một lần? How often do you go to the cinema theater? Bao lâu thì bạn đi xem phim một lần? Bao lâu thì bạn đi xem phim một lần? Okay, so do you want to try anything else? You can just put the verb or put the action in the middle of the sentence like that. Bao lâu thì and the action and then một lần. It's like how often do you do something once? It's like that in Vietnamese. Okay, so let's try to practice for a few more times and then we can go to the answers. Okay, so now let's start about the answers. For example, if you do something all the time, if you always do the same action every day or it's very, very often, it's like 100%. So you can use luôn luôn or luôn. It means always in English. Okay, so again, luôn, luôn. Or one word, luôn. So these two words both mean always in English. But I will tell you in the sentence so you can have an overview about that. Okay. Tôi luôn ăn tối vào 7 giờ mỗi ngày. That means I always have dinner at 7 p.m. every day. Tôi luôn ăn tối
vào 7 giờ mỗi ngày. Tôi luôn ăn tối vào 7 giờ mỗi ngày. Okay? Or if you want to use the second word, luôn luôn, you can say cô ấy luôn luôn đi làm đúng giờ. She's always on time at work. Cô ấy luôn luôn đi làm đúng giờ. Cô ấy luôn luôn đi làm đúng giờ. Okay, so with these two words, luôn and luôn luôn, actually it means similar. So you can use both of them in any situation that you always do something. Okay, luôn luôn. Okay, let's talk about number 2, which is usually. So something you do for 90%, not really like all the time, but it's like a lot. So you can use in Vietnamese, thường xuyên. Thường xuyên. So I know this one is a little bit hard because they have two very difficult sounds. So try to speak it slowly, okay? Thường xuyên. So the TH in Vietnamese we will pronounce like thờ. It's not the in English. Thờ. Thường xuyên. Okay? So now let's take a look at the example. Anh ấy thường xuyên kể chuyện cười cho mọi người. Anh ấy thường xuyên kể chuyện cười cho mọi người. Anh ấy thường xuyên kể chuyện cười cho mọi người. Okay? Or nhà tôi thường xuyên ăn lẩu vào mùa đông. Nhà tôi thường xuyên ăn lẩu vào mùa đông. Nhà tôi thường xuyên ăn lẩu vào mùa đông. Okay, so the same with luôn or luôn luôn, you can use thường xuyên before the verb. Thường xuyên ăn lẩu, thường xuyên kể chuyện. Is that okay? Alright, now let's try one more time. Anh ấy thường xuyên kể chuyện cười cho mọi người. Nhà tôi thường xuyên ăn lẩu vào mùa đông. Okay, number 3, I'd like to talk about the word that you can use for something that you do maybe 50% to 70%. Is like less than usually, but more than sometimes. So in English, we use it as normally or generally, but in Vietnamese, you can say thường or thường thường. Okay, so it's a little similar with luôn and luôn luôn, but here we say thường or thường thường. Okay, so now let's take a look at the example. Tôi thường tập thể dục một tuần 3 đến 4 lần. Tôi thường tập thể dục một tuần 3 đến 4 lần. Tôi thường tập thể dục một tuần 3 đến 4 lần. So that means normally you work out 3 or 4 times a week. It's not so often, but it's not really like rarely. It's not like that. So actually here you can use thường thường or thường. They both are okay. But if you want to use thường thường, so we use at the beginning of the sentence. For example, thường thường tôi tập thể dục 3 đến 4 lần mỗi tuần. Thường thường tôi tập thể dục 3 đến 4 lần mỗi tuần. Okay? But if you want to use the individual word, then you have to put it in front, in the middle of the sentence before the verb. Tôi thường tập thể dục một tuần 3 đến 4 lần. Okay? Alright, next I'd like to talk about the word that you can use for something you do only once in a while or for sometimes, occasionally. So in Vietnamese you can say đôi khi or thỉnh thoảng. Alright? Đôi khi. Đôi khi. Thỉnh thoảng. Thỉnh thoảng. Okay, so in the word thỉnh thoảng, the th sounds exactly the same with thường thường. Thờ. Thờ. Okay? Đôi khi. Thỉnh thoảng.
Alright, now let's take a look at the example. Em có hay đi xem phim không? Cũng thỉnh thoảng. Em có hay đi xem phim không? Cũng thỉnh thoảng. Alright, so with the question that I mentioned at the beginning of the video, you can ask bao lâu thì em đi xem phim một lần? Cũng thỉnh thoảng. Bao lâu thì em đi xem phim một lần? Cũng thỉnh thoảng. Okay, next one. I'd like to talk about the word that you can use for hardly ever or rarely. That's something you don't really do, or you just hardly ever do it. So for example, if you travel once a year or only twice a year, you can use hiếm khi or ít khi. Hiếm khi, ít khi. Alright, so let's take a look at the example. Tôi hiếm khi đi chơi với đồng nghiệp. I rarely hang out with my colleagues. Tôi hiếm khi đi chơi với đồng nghiệp. Tôi hiếm khi đi chơi với đồng nghiệp. Okay, and with the word ít khi, you can say cha mẹ Việt Nam ít khi khen ngợi con cái. Cha mẹ Việt Nam ít khi khen ngợi con cái. Vietnamese parents rarely or hardly ever give their kids compliments. Okay, talking about this, I'd like to share that in Vietnam we have not really the culture, but it's like the habit that not to compliment their children a lot in front of everybody, because they think that it will make the kid or the children will be too proud of themselves and they will not try really hard to study or to improve in their life anymore. So actually they still give compliment, but it's like in private, and in public they hardly ever do that. I think it depends on the family as well, because from where I'm from, my parents rarely gave a compliment to me, and maybe because of that, I'm always trying really hard to make them proud of me. So I think it's good. Okay, and last one I'd like to share is the one that you can use in English for never, something that you never do. So in Vietnamese, you can say không bao giờ. Không bao giờ is like no way in English. Okay, so in this one you can take a look at this sentence. Tôi không bao giờ hút thuốc. I would never smoke. Tôi không bao giờ hút thuốc. Tôi không bao giờ hút thuốc. Okay, or bạn tôi không bao giờ lái xe khi uống rượu. Bạn tôi không bao giờ lái xe khi uống rượu. Bạn tôi không bao giờ lái xe khi uống rượu means my friend never drives when drinking alcohol. Okay, so how do you feel about the lesson today? So I hope that this video finds you well, and I think it will help you a little bit when you talk about something that you do depends on the frequency. Alright, and please spend some time to practice and let me know if you have any questions, because actually in Vietnamese there are a lot of irregular rules, and sometimes we don't really form it, we don't really frame it in one specific definition. We just speak it, and that's the reason why I think a lot of foreigners, they find Vietnamese is really hard to learn, but it doesn't mean that you cannot learn it, right? So let me know if you have any questions, or let me know if you have any recommendations for the next videos, and I'd love to hear from you. Okay, and thank you for watching the videos today. I hope to see you soon in the next video. Bye! Xin chào, tôi là Huyền. Ngày Quốc khánh Việt Nam rơi vào mùng 2 tháng 9 hàng năm. Như chúng ta đều biết, đây là ngày hết sức quan trọng đối với mỗi quốc gia, đánh dấu sự kiện lịch sử hoặc sự khai sinh của một đất nước. Trong bài này,
chúng ta sẽ tìm hiểu về lịch sử và các hoạt động kỷ niệm Ngày Quốc khánh tại Việt Nam. Ngày mùng 2 tháng 9 cũng là ngày mất của một người có vai trò quan trọng trong lịch sử Việt Nam. Bạn có biết đó là ai không? Chúng tôi sẽ cho bạn biết đáp án vào phần cuối video này. Vào ngày mùng 2 tháng 9 năm 1945, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã đọc bản tuyên ngôn độc lập trong cuộc meeting được tổ chức tại Quảng trường Ba Đình, Hà Nội. Trong bản tuyên ngôn, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã tuyên bố về sự ra đời của nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa với nhân dân Việt Nam và thế giới. Các buổi lễ kỷ niệm Quốc khánh thường được tổ chức trọng thể tại các đại sứ quán Việt Nam ở nhiều nước trên thế giới. Các quan chức ngoại giao thuộc những nước sở tại cũng được mời đến dự lễ kỷ niệm nhằm thắt chặt quan hệ giữa hai nước. Trong ngày này, chính phủ Việt Nam cũng nhận được nhiều lời chúc từ các nhà chức trách từ các quốc gia khác. Đây là ngày nghỉ lễ chính thức nên các công nhân viên chức, học sinh, sinh viên đều được nghỉ. Một số công ty còn tổ chức cho nhân viên đi du lịch tập thể. Các lễ hội bơi, đua thuyền, đua ghe cũng được tổ chức tại nhiều địa phương, thu hút rất nhiều người tham gia. Để chào mừng ngày Quốc khánh, tất cả các hộ gia đình, cửa hàng và trung tâm mua bán, mọi nơi đều treo lá cờ đỏ sao vàng, đường phố sẽ ngập tràn sắc cờ và những biểu ngữ. Một số cuộc meeting cũng sẽ được tổ chức tại các địa điểm trung tâm thành phố lớn. Và bây giờ, tôi sẽ cho bạn biết đáp án của câu đố đã nêu ra lúc trước. Ngày mùng 2 tháng 9 cũng là ngày mất của một người có vai trò quan trọng trong lịch sử Việt Nam. Bạn có biết đó là ai không? Đó là ngày mất của Chủ tịch Hồ Chí Minh. Ông ra đi vào năm 1969, hưởng thọ 79 tuổi. Bài học này thế nào? Các bạn đã học được nhiều điều thú vị chứ? Ngày Quốc khánh ở đất nước bạn được tổ chức như thế nào? Hãy để lại ý kiến cho chúng tôi tại vietnamesepod101.com. Hẹn gặp lại các bạn vào bài học tiếp theo nhé! How are your Vietnamese listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Một người đàn ông đang nói chuyện điện thoại với một phòng khám. Người đàn ông cần đến đó lúc mấy giờ? Xin chào, tôi có thể giúp gì được cho anh? Mấy giờ các chị đóng cửa ngày hôm nay? Đến 6 giờ ạ. Nhưng anh làm ơn đến trước 5 giờ 30 nhé. Ok. Người đàn ông cần đến đó lúc mấy giờ? Một người đàn ông đang nói chuyện điện thoại với một phòng khám. Người đàn ông cần đến đó lúc mấy giờ? Xin chào, tôi có thể giúp gì được cho anh? Mấy giờ các chị đóng cửa ngày hôm nay? Đến 6 giờ ạ. Nhưng anh làm ơn đến trước 5 giờ 30 nhé. Ok. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. Xin chào các bạn, Linh đã quay trở lại đây. Hi guys, Linh is back, and let's say you were traveling in Vietnam and suddenly some Vietnamese people approach you and ask you a question, but you never prepared. So what would you do at the moment? Today video will answer that questions for you. 10 questions you should know and just follow up. Tên bạn là gì? Tên bạn là gì? What's your name? Tên bạn là gì? What is your name? And then you can just simply answer. Tên tôi là plus your name. Tên tôi là Linh. My name is Linh. Tên tôi là Nga. My name is Nga. And this one sounds polite, but actually if you want to say shorter way for informal ways, then you can just say tôi là plus your name, then it's fine. Tôi là Linh. I'm Linh. Tôi là Nga. I'm Nga. And by the way, you can say also rất vui được biết bạn. It's nice to meet you or it's nice to know you. Rất vui được biết bạn. Bạn từ đâu tới?
Bạn từ đâu tới? Where are you from? Bạn từ đâu tới? Where are you from? So the answer is very simple and short. Tôi đến từ plus your country. Tôi đến từ Mỹ. I come from America. Tôi đến từ Hàn Quốc. I come from Korea. Tôi đến từ Nhật Bản. I come from Japan. So normally if your city or your hometown is not really common as London or Paris, then it's going to be a bit confused to Vietnamese people. So you better just introduce your country, then it's fine. Xin chào. Tôi tên là Linh. Tôi đến từ Việt Nam. Khi nào là sinh nhật của bạn? Khi nào là sinh nhật của bạn? When is your birthday? Khi nào là sinh nhật của bạn? When is your birthday? Khi nào là sinh nhật của bạn? Okay, so you can also hear sinh nhật của bạn là khi nào. So khi nào là sinh nhật của bạn and sinh nhật của bạn là khi nào are similar. And remember, sinh nhật is birthday. Của bạn is your. Của tôi is mine. So when you answer, you can just say sinh nhật của tôi vào ngày mùng 8 tháng 3. My birthday is on the 8th March. Sinh nhật của tôi vào ngày mùng 8 tháng 3. Sinh nhật của tôi vào ngày mùng 8 tháng 3. Bạn sống ở đâu? Bạn sống ở đâu? Where do you live? Bạn sống ở đâu? Tôi sống ở quận 1. So actually when you translate this one to English, you will see bạn sống ở đâu means you live where. So remember, the structure is a bit different with English. Bạn sống ở đâu? And the answer, you can just replace bạn by tôi and ở đâu by your address, then it's fine. For example, tôi sống ở quận 1. I live in District 1. Tôi sống ở quận 1. Tôi sống ở quận 1. Bạn sống ở đâu? Tôi sống ở quận 1. Bạn làm việc ở đâu? Bạn làm việc ở đâu? Where do you work? Bạn làm việc ở đâu? Okay, this one means where do you work, but actually also means what do you do for living. So it's fine if you want to give more information or detail about your life or your job. So you can just simply answer. Tôi làm việc cho một trung tâm tiếng Anh. I work for an English center. Tôi làm việc cho một trung tâm tiếng Anh. Tôi làm việc cho một trung tâm tiếng Anh. Or you can just say tôi là giáo viên. I'm a teacher. Tôi là giáo viên. Tôi là giáo viên. So simply say tôi là plus a job, then it's fine. Tôi là is I am. So tôi là giáo viên. I'm a teacher. Số điện thoại của bạn là gì? Số điện thoại của bạn là gì? What's your phone number? Số điện thoại của bạn là gì? What's your phone number? Số điện thoại của bạn là gì? Okay, I think this one is a little bit personal question to ask, especially with someone that you just met or someone is not very close to you. So it's really uncomfortable to share telephone numbers. So if someone asks you this one, then you can just answer. Tôi chưa có sim điện thoại. I haven't got my SIM card yet. Tôi chưa có sim điện thoại. Tôi chưa có sim điện thoại. So this one is a good way to refuse, right? Bạn đã học tiếng Việt ở đâu? Bạn đã học tiếng Việt ở đâu? Where did you learn Vietnamese? Bạn đã học tiếng Việt ở đâu? Where did you learn Vietnamese? Bạn đã học tiếng Việt ở đâu? Okay, this one, if you reset the question, that means your Vietnamese really impressed Vietnamese people. So you can just simply share that tôi đã học tiếng Việt trên mạng. I study Vietnamese online. Tôi đã học tiếng Việt trên mạng. Tôi đã học tiếng Việt trên mạng. Or tôi học tiếng Việt tại vietnamesepod101.com. I study Vietnamese at vietnamesepod101.com. Tôi học tiếng Việt tại vietnamesepod101.com. Bạn đã từng đến Việt Nam chưa? Bạn đã từng đến Việt Nam chưa? Have you been to Vietnam? Bạn đã từng đến Việt Nam chưa? Have you been in Vietnam? Bạn đã từng đến Việt Nam
Chưa. Okay, so bạn đã từng đến Việt Nam chưa? So if not, you can say chưa, đây là lần đầu tiên tôi đến Việt Nam. No, this is the first time I've been in Vietnam. Chưa, đây là lần đầu tiên tôi đến Việt Nam. But if yes, then you can say có, trước đây tôi đã đến Việt Nam rồi. Yes, I've been in Vietnam before. Có, trước đây tôi đã đến Việt Nam rồi. So, bạn đã đến Việt Nam chưa? Chưa, đây là lần đầu tiên tôi đến Việt Nam. Bạn có thích món ăn Việt Nam không? Bạn có thích món ăn Việt Nam không? Do you like Vietnamese food? Bạn có thích món ăn Việt Nam không? Do you like Vietnamese food? Bạn có thích món ăn Việt Nam không? Okay, don't tell me that you don't like Vietnamese food because Vietnamese food is really tasty, very fresh and very healthy. So all foreigner friends of mine, they said that they love Vietnamese food. So if you ever tried Vietnamese food, you will say that bún chả or phở or bánh mì are awesome. So you can answer, có, tôi rất thích món ăn Việt Nam. Yes, I like Vietnamese food a lot. Có, tôi rất thích món ăn Việt Nam. Có, tôi rất thích món ăn Việt Nam. Bạn thích ăn món gì nhất? Bạn thích ăn món gì nhất? What is your most favorite food? Bạn thích ăn món gì nhất? What is your most favorite food? Bạn thích ăn món gì nhất? Bạn thích ăn món gì nhất? Okay, so it could be phở, it could be bánh mì, bún chả, bún riêu, lẩu ếch, lẩu riêu cua. Oh my god, a lot. What should I choose? So, for example, in my case, if I like bún chả a lot, then I can say, tôi thích ăn bún chả nhất. I like grilled pork noodles the most. Tôi thích ăn bún chả nhất. Or you can replace the name of the food by another one. Tôi thích ăn phở nhất. Tôi thích ăn lẩu ếch nhất. Then it's fine because you are speaking Vietnamese, so you should put Vietnamese name of the food because Vietnamese people will know it. But if you say grilled pork noodles, then probably they don't know that. So it's fine if you can just try to study more Vietnamese food names. So it's good for you. Okay, done. 10 questions you should know, especially when you are traveling or working in Vietnam. And please bear in mind that you can request anything else in Vietnamese if you want to learn, such as, Hailing, how can I ask a Vietnamese woman out? Or, Hailing, how can I speak with older people? So just leave a comment. And please don't forget to like the video, subscribe the channel, and visit the website vietnamesepot101.com to learn more Vietnamese. Thank you very much for watching the video and see you next time. In this video, you'll learn 20 of the most common words and phrases in Vietnamese. Hi everybody, my name is Linh. Welcome to the 800 Core Vietnamese Words and Phrases video series. This series will teach you the 800 most common words and phrases in Vietnamese. But there's a twist. With each new lesson in this series, we'll include the previous lessons at the end. So after you've learned the new words and phrases, stick around and review what you learned in previous lessons. Reviewing is one of the most important parts of learning a language. You can also get the full list right now at vietnamesepot101.com. Click the link in the description to access more example sentences, create your own flashcard deck, and finally master Vietnamese. Okay, let's get started. First is cười, laugh. Cười, cười, laugh. Cặp đôi cười vì câu chuyện khôi hài. The couple laughs at the joke. Cặp đôi cười vì câu chuyện khôi hài. Ngon tuyệt.
delicious, ngon tuyệt, ngon tuyệt, delicious, món này ngon tuyệt, it's very delicious, món này ngon tuyệt, nước, water, nước, nước, water, người phụ nữ đang uống nước, the woman is drinking water, người phụ nữ đang uống nước, trà, tea, trà, trà, tea. Bạn có muốn uống trà không? Would you like a cup of tea? Bạn có muốn uống trà không? Cà phê, coffee, cà phê, cà phê, coffee. Tôi thích cà phê đen. I like my coffee black. Tôi thích cà phê đen. Beer, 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 beer. Người pha chế đang rót một cốc bia hơi. The bartender is pouring a draft beer. Người pha chế đang rót một cốc bia hơi. Rượu vang, wine, rượu vang, rượu vang, wine. Rượu vang đang được rót vào ly. Wine is being poured into the glass. Rượu vang đang được rót vào ly. Thịt bò, beef, thịt bò, thịt bò, beef. Món thịt bò này rất ngon. This beef is very delicious. Món thịt bò này rất ngon. Gà, chicken, gà, gà, chicken. Tôi không thích da gà. I don't like chicken skin. Tôi không thích da gà. Thịt lợn, pork, thịt lợn,
thịt lợn, pork. Thịt lợn là thịt của con lợn. Pork is the meat from a pig. Thịt lợn là thịt của con lợn. Cá, fish. Cá, cá, fish. Người Nhật Bản ăn rất nhiều cá. Japanese people eat a lot of fish. Người Nhật Bản ăn rất nhiều cá. Thịt cừu, lamb. Thịt cừu, thịt cừu, lamb. Thịt cừu ngon cực kỳ. Lamb is extremely delicious. Thịt cừu ngon cực kỳ. Bác sĩ, doctor. Bác sĩ, bác sĩ, doctor. Bác sĩ đang khám chân. The doctor is examining the foot. Bác sĩ đang khám chân. Cảnh sát, police officer. Cảnh sát, cảnh sát, police officer. Cảnh sát đang tra hỏi người tài xế. The police officer is questioning the driver. Cảnh sát đang tra hỏi người tài xế. Giáo viên, teacher. Giáo viên, giáo viên, teacher. Giáo viên đang dạy bọn trẻ trong lớp học. The teacher is teaching the kids in the classroom. Giáo viên đang dạy bọn trẻ trong lớp học. Nhân viên, employee. Nhân viên, nhân viên, employee. Các nhân viên đang có một cuộc họp tại phòng hội nghị. The employees are having a meeting in the boardroom. Các nhân viên đang có một cuộc họp tại phòng hội nghị. Đến, come. Đến, đến, come. Cô gái đã đến gần cái máy quay phim. The girl came towards the video camera. Cô gái đã đến gần cái máy quay phim. Nhìn, see. Nhìn,
Nhìn. See. Cô ấy không thể nhìn thấy gì nếu không đeo kính. She cannot see anything without her glasses. Cô ấy không thể nhìn thấy gì nếu không đeo kính. Làm. Make. Làm. Làm. Make. Người bếp trưởng làm nước cam. The chef makes orange juice. Người bếp trưởng làm nước cam. Sử dụng. Use. Sử dụng. Sử dụng. Use. Tôi sử dụng máy tính để làm việc. I use a computer for work. Tôi sử dụng máy tính để làm việc. Well done! In this lesson, you expanded your vocabulary and learned 20 new useful words. Click the link in the description and sign up for free at VietnamesePod101.com to get access to the full list of vocabulary you need for daily life conversations. You'll also get example sentences, custom flashcard decks, and more learning resources. See you next time! Tạm biệt! Hello, it's me again. Xin chào các bạn, mình là Linh, rất vui được gặp lại các bạn. Hôm nay mình sẽ nói về một chủ đề khá là khó, đó là ngữ pháp mà đa số là người nước ngoài ai cũng sẽ cảm thấy rất là khó đặt câu. Ngữ pháp Việt Nam thậm chí là đối với người Việt Nam còn khó nữa là đối với người nước ngoài. Tuy nhiên hôm nay chúng ta hãy xem chúng ta học cái gì nhá. Sorry, I just spoke a lot of Vietnamese, but I hope that one day I can speak 100% in Vietnamese so you guys can catch up. But first, let's start about vocabularies, all small grammar points, and you guys can easily make sentences. And in the future, we will do some challenges or some things that we can speak 100% in Vietnamese. Okay. So today I'd like to talk about a grammar point, which is one word, but you can use at the present perfect in English, okay, which is mới. Mới. The funny thing is mới in Vietnamese means new. This is an adjective, right? But you also can use for grammar points. So mới here you use for the present perfect in English, which is like I have just done something. So mới here will represent for the word just. The structure is you only have to use this word mới with a verb. For example, mới ăn, mới uống, mới học, etc. And now let's take a look at these sentences, okay? Tôi mới quay xong một video. I've just finished filming one video. Tôi mới quay xong một video. Tôi mới quay xong một video. Tôi mới mua điện thoại. I've just bought a new phone. Tôi mới mua điện thoại. Tôi mới mua điện thoại. So you will see here mới mua means I've just bought. Tôi mới mua điện thoại. Mẹ mới nấu cơm xong. Mẹ mới nấu cơm xong. Mẹ mới nấu cơm xong. Mẹ mới nấu cơm xong means mom has just finished cooking. Tôi mới chuyển vào Sài Gòn. Tôi mới chuyển vào Sài Gòn. So Sài Gòn here is the old name of Ho Chi Minh City. Tôi mới chuyển vào Sài Gòn means I have just moved to Ho Chi Minh City.
Alright, so now let's take a look at the questions and the answers so to see how you can use it in a short conversation, okay? Bạn đã ăn gì chưa? Bạn đã ăn gì chưa? Bạn đã ăn gì chưa means have you eaten anything? So here you will see bạn is you. Đã here is did. So the word đã you put before the verbs to represent for the action in the past. Also, again, we don't have to conjugate the verb. Đã ăn gì chưa? So ăn gì actually here eat what. Okay, eat what, and chưa is yet. So literally means you did eat what yet. That means have you eaten anything yet? So the question word which is chưa yet we put in the end of the sentence. In the future you will see a lot of questions that begins with the pronouns and that ends with the question words like that. So this is like a basic question structure of Vietnamese. Bạn đã ăn gì chưa? Tôi mới ăn xong. Tôi mới ăn xong. Tôi mới ăn xong means I have just eaten. Tôi mới ăn xong. Or it means I ate already, or I just eaten. Yeah. Now, conversation number 2. Anh đã xong việc chưa? Anh đã xong việc chưa means have you finished work yet? Anh đã xong việc chưa? So đã also the word for the past. Xong việc means have you done working? And chưa is yet, the question word. And how to answer? You can say xong rồi. Anh vừa mới gặp một khách hàng xong. Means I've done already. I've just met a client. Okay, so easy, right? Only one word with the verb mới and mới ăn, mới học, mới uống, mới ngủ dậy, mới làm, mới gọi, mới học xong, vừa mới xem video xong. So I hope that this video is helpful for you, and tell me if you need to study any grammar points, because Vietnamese grammar is very wide, and not sure what you really want to learn, or not sure if you really need to learn. So slowly I will deliver more grammar videos like this, okay? Also, don't forget to like this video, subscribe the channel, and visit the website vietnamesepod101.com to learn more Vietnamese with us, me and maybe other hosts. Okay, thank you so much for watching the videos, and see you very soon. How are your Vietnamese listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Một cậu bé đang đọc nhật ký của mình. Cậu bé đã làm gì đầu tiên vào ngày hôm đó? Hôm nay là ngày rất đẹp trời. Mình đã đi bơi vào buổi chiều. Và mình đã đi xem phim vào buổi tối. Mình cũng đã học bài vào buổi sáng. Hôm nay là một ngày thật tuyệt. Cậu bé đã làm gì đầu tiên vào ngày hôm đó? Một cậu bé đang đọc nhật ký của mình. Cậu bé đã làm gì đầu tiên vào ngày hôm đó? Hôm nay là ngày rất đẹp trời. Mình đã đi bơi vào buổi chiều. Và mình đã đi xem phim vào buổi tối. Mình cũng đã học bài vào buổi sáng. Hôm nay là một ngày thật tuyệt. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.
How are your Vietnamese listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Một người đàn ông đang nói chuyện với vợ của anh ấy trên điện thoại. Anh ấy sẽ mua gì? Em ơi, anh đang về nhà đây. Vâng, anh mua một vài thứ trên đường về được không? Được chứ? Em muốn anh mua gì? Mình cần sữa và bánh mì cho bữa sáng ngày mai. Sữa và bánh mì. Anh hiểu rồi. Bao nhiêu hộp sữa? Một chắc là đủ ạ. Ok. Em muốn thứ gì khác nữa không? Chờ em một chút, để em kiểm tra xem mình có bơ hay chưa. Ok, mình có rồi. Được rồi. Mình còn ít bia nào không em? Có, mình vẫn còn một chai ở đây ạ. Ok, vậy mình không cần mua bây giờ. Vâng, em nghĩ vậy là tốt rồi. Cảm ơn anh. Anh ấy sẽ mua gì? Một người đàn ông đang nói chuyện với vợ của anh ấy trên điện thoại. Anh ấy sẽ mua gì? Em ơi, anh đang về nhà đây. Vâng, anh mua một vài thứ trên đường về được không? Được chứ? Em muốn anh mua gì? Mình cần sữa và bánh mì cho bữa sáng ngày mai. Sữa và bánh mì. Anh hiểu rồi. Bao nhiêu hộp sữa? Một chắc là đủ ạ. Ok. Em muốn thứ gì khác nữa không? Chờ em một chút, để em kiểm tra xem mình có bơ hay chưa. Ok, mình có rồi. Được rồi. Mình còn ít bia nào không em? Có, mình vẫn còn một chai ở đây ạ. Ok, vậy mình không cần mua bây giờ. Vâng, em nghĩ vậy là tốt rồi. Cảm ơn anh. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. Hi everyone, I'm Gabriella. How are your Vietnamese listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Một người đàn ông và một người phụ nữ đang nói chuyện. Họ định đi xem phim khi nào? Thứ Bảy tuần tới mình cùng đi xem phim nhé. Vâng, được ạ. Nhưng em phải đi làm thêm vào buổi sáng. Mấy giờ em làm xong? Em sẽ làm xong lúc 2 giờ. Vậy thì mình gặp tại quán cà phê lúc 3 giờ và xem phim lúc 4 giờ nhé. Ok anh. Họ định đi xem phim khi nào? Một người đàn ông và một người phụ nữ đang nói chuyện. Họ định đi xem phim khi nào? Thứ Bảy tuần tới mình cùng đi xem phim nhé. Vâng, được ạ. Nhưng em phải đi làm thêm vào buổi sáng. Mấy giờ em làm xong? Em sẽ làm xong lúc 2 giờ. Vậy thì mình gặp tại quán cà phê lúc 3 giờ và xem phim lúc 4 giờ nhé. Ok anh. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. Xin chào các bạn, mình là Linh. Rất vui được gặp lại các bạn trong vietnamesepod101.com. Hi everyone, my name is Linh and welcome back to vietnamesepod101.com. The fastest, easiest and most fun way to learn Vietnamese. So we have video about Vietnamese vowels and today we're going to talk about Vietnamese consonants. Some of them are similar to English, but some of them are different and we will practice today, okay? Now let's get started. The first one I'd like to share is the letter B, and in Vietnamese it's pretty much similar. So we pronounce b, b.
the name of the letter is B, but actually you pronounce the same, okay? Like B. In examples, bánh mì, bánh mì. You know bánh mì, right? It's very popular in Vietnam, so you have to try that when you come here. Bác sĩ, bác sĩ. Bác sĩ is a doctor and the patient is bệnh nhân. Bệnh nhân. Okay? So bờ, bờ, bờ. Next one is cờ, cờ, cờ. You will have to pronounce a little bit strongly. So it's pretty much similar to the G sound in English. Okay? Cờ, cờ. For example, con cá, con cá, con cá, con cua, con cua. Con cua is a crab. Okay, so you will see that the C sound in Vietnamese we pronounce like the K sound or the G sound in English. Cờ, cờ. Giờ, giờ. This one is very easy for me because it sounds like Z sound in English. Giờ. So I'm from the north, I'm from Hanoi, so my pronunciation would be giờ. But people from the sound, they would pronounce a little bit differently. They would say ya, ya, something like that. So let's see, in the examples, dặn dò, dặn dò, dặn dò. Dặn dò means to remind someone to do something. Du lịch, du lịch, du lịch. Du lịch means to travel. So I like traveling. You can say tôi rất thích đi du lịch. Tôi rất thích đi du lịch. In Vietnamese, letter D, we have two Ds actually. One is Z and one is D. D. Okay? D. And I think this one is similar to D sound in English. Duh. Duh. But it's a little bit stronger. Duh. Okay? For example, đi. Đi means to go, or đi means let's go, let's go. Đẹp trai. Đẹp trai means handsome. And if you want to say he's very handsome, you can say anh ấy rất đẹp trai. Anh ấy rất đẹp trai. Letter G in Vietnamese we pronounce G. G. Okay? So it'll be like you goggling in your throat, like it's like that. G. G. Okay? For example, gọn gàng. Gọn gàng means very neat, it's very tidy. Gọn gàng. So căn phòng này rất là gọn gàng. This room is very tidy. Căn phòng này rất là gọn gàng. Next one is hờ. Hờ. So this one is exactly the same to English. Hờ. Hờ. For example, học hành. Học hành means to study. Hào hứng. Hào hứng. Hào hứng means very excited. Ca. Ca. So I think this one you can pronounce similarly to the G. G. And in examples, kính chào. Kính chào. For example, kính chào quý vị và các bạn means ladies and gentlemen. So usually we say kính chào for greeting someone in a formal way. Kính chào. Another example would be kem. Kem.
ice cream. Kem. L. This one is similar to English. L. For example, my name is Linh, or lém lỉnh. You may hear also we have luôn. This one means always, and we have a video talking about frequency already, so check it out. M. This one is similar to English, right? Mạnh mẽ means very strong or very tough. For example, you want to say she is very tough, so you can say cô ấy rất mạnh mẽ. Cô ấy rất mạnh mẽ. So rất here is not to be verb, okay? It's very strong or very tough. And in Vietnamese, sometimes we can chop to be verb. Cô ấy rất mạnh mẽ. N. This one is also the same to English, right? For example, nói means to speak. Nói. Nóng quá. Cái này nặng quá. This one is so heavy. Cái này nặng quá. Pờ. So this one is stronger than English. So I think that's the reason why that you will see Vietnamese people pronouncing P sound very strongly. So instead of saying P, we say B. It has to be stronger, really strong. B. But we don't really have many words started by P in Vietnamese. Okay, pin. Pin means battery. I can only think about that. Quờ. This one is a little bit difficult and a little bit different because usually it doesn't stand alone. Usually this letter will go with U, letter U. So quờ. Okay, for example, quý vị. Quý vị means like when you say ladies and gentlemen. Kính thưa quý vị và các bạn. Kính thưa quý vị và các bạn. Xung quanh. Means around. Mọi thứ xung quanh means everything around. R. Nowadays we don't really pronounce that strongly, but instead we say z, like to z. So for example, vegetables we would say rau. But for carrots we still say cà rốt. Sờ. So you will see that we have two the same sounds, sờ nặng và sờ nhẹ, which are S and X, but we will pronounce them similarly. So it's not like because this one is stronger and this one is lighter, so we have to speak differently, but we all pronounce them s. Saigon is the old name of Ho Chi Minh City. Saigon. Sau means after, and sau đó means after that. Sau đó. Now for the light S, you also pronounce sờ, okay? For example, xinh xắn. Xinh xắn means pretty. She's very pretty. Cô ấy rất xinh xắn. Tờ.
Okay, you pronounce this one, I think it's stronger, much stronger than the T sound in English. Tờ, tờ. For example, tin tưởng. Tin tưởng. Tin tưởng means to believe. Tồi tệ. Tồi tệ means very bad or terrible. Tồi tệ. Alright, the last one I'd like to share is vờ. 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 Okay, so it sounds exactly the same to English. For example, vui vẻ. Vui vẻ. Vui vẻ means happy. She is very happy all the time. So you can say cô ấy rất vui vẻ. Cô ấy rất vui vẻ. Yes, well done. So we finished Vietnamese consonants. And I hope that you will watch the Vietnamese vowels video and Vietnamese consonants together to have an overview about the Vietnamese alphabet. Okay, thank you so much for watching today. Please share, like and comment and subscribe the channel to support Vietnamese 101 team. And don't forget to access to VietnamesePod101.com for your free lifetime account. Get your complete learning program with real lessons by real teachers. And I hope to see you soon in the next video. Bye bye. Hi everyone, I'm Gabriella. How are your Vietnamese listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Một người đàn ông đang tìm một món quà sinh nhật cho vợ của anh ấy tại cửa hàng trang sức. Anh ấy sẽ mua chiếc dây chuyền nào? Tôi có thể giúp gì cho anh không ạ? Tôi đang tìm một món quà sinh nhật cho vợ của tôi. Chị có gợi ý gì không? Vâng, anh thấy chiếc dây chuyền này thế nào ạ? Trông nó hơi dài. Những chiếc dây chuyền ở phía này thì sao ạ? Chúng tôi có một chiếc với mặt dây chuyền hình hoa và một chiếc khác với hình trái tim. Tôi đang tìm một thứ gì đó tinh tế hơn. Cái dây chuyền ngọc trai ở phía này thì bao nhiêu tiền? 10 triệu đồng ạ. Thế thì đắt nhỉ. Ok, tôi sẽ lấy chiếc đầu tiên. Chắc chắn rồi, của anh đây ạ. Anh ấy sẽ mua chiếc dây chuyền nào? Một người đàn ông đang tìm một món quà sinh nhật cho vợ của anh ấy tại cửa hàng trang sức. Anh ấy sẽ mua chiếc dây chuyền nào? Tôi có thể giúp gì cho anh không ạ? Tôi đang tìm một món quà sinh nhật cho vợ của tôi. Chị có gợi ý gì không? Vâng, anh thấy chiếc dây chuyền này thế nào ạ? Trông nó hơi dài. Những chiếc dây chuyền ở phía này thì sao ạ? Chúng tôi có một chiếc với mặt dây chuyền hình hoa và một chiếc khác với hình trái tim. Tôi đang tìm một thứ gì đó tinh tế hơn. Cái dây chuyền ngọc trai ở phía này thì bao nhiêu tiền? 10 triệu đồng ạ. Thế thì đắt nhỉ. Ok, tôi sẽ lấy chiếc đầu tiên. Chắc chắn rồi, của anh đây ạ. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. Xin chào, tôi là Huyền. Tết Dương lịch diễn ra vào ngày đầu tiên của năm là một trong những ngày lễ quan trọng của nhiều dân tộc trên thế giới. Qua quá trình lịch sử, Tết Dương lịch đã được Việt hóa và trở thành một ngày nghỉ lễ chính thức được nhà nước công nhận tại Việt Nam. Trong bài học này, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu xem người Việt Nam ăn mừng Tết Dương lịch như thế nào và liệu có khác gì với các nước phương Tây hay không nhé. Bạn có biết trong tiếng Việt,
Tết dương lịch còn được gọi với cái tên nào khác không? Chúng tôi sẽ cho bạn biết đáp án vào phần cuối video này. Tết dương lịch không phải là một ngày lễ truyền thống từ xưa, mà được du nhập từ nước ngoài, nên trong ngày này, người Việt Nam không có phong tục nấu hay ăn món ăn đặc biệt nào. Mọi người thường tranh thủ dịp này để tổ chức ăn uống, sum họp gia đình hay gặp mặt bạn bè. Khoảng thời gian từ buổi chiều ngày 31 tháng 12, các trung tâm thương mại và đường phố nhộn nhịp hơn hẳn. Giới trẻ thường tụ họp cùng đi ăn, đi chơi, đi xem phim, rồi sau đó cùng chờ đón thời khắc chuyển giao giữa năm cũ và năm mới. Vào thời khắc đó, mọi người sẽ cùng tham gia đếm ngược từ 10 đến 0 để cùng hò reo đón chào năm mới. Trong những năm gần đây, hãng bia nổi tiếng Heineken đã thường xuyên tài trợ và tổ chức lễ đếm ngược hết sức thành công với hệ thống âm thanh và ánh sáng hoành tráng tại thủ đô Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh. Trong sự kiện này, có rất nhiều ca sĩ và DJ nổi tiếng được mời đến biểu diễn tạo nên một bầu không khí rất sôi động. Khi đồng hồ điểm 0 giờ, pháo hoa sẽ được bắn từ những vị trí trung tâm và mọi người sẽ cùng hô to, chúc mừng năm mới. Vào mỗi năm, nhà nước Việt Nam đều quy định địa điểm và số lượng pháo hoa được bắn khác nhau. Thường các thành phố lớn như Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng sẽ được chọn và số lượng pháo hoa bắn ra sẽ ít hơn so với dịp Tết âm lịch. Vào ngày này, người dân thường đổ ra đường rất đông nên bạn có thể nhìn thấy cảnh tượng hàng nghìn xe máy cũng như người đi bộ di chuyển chậm chạp về hướng vị trí bắn pháo hoa. Và bây giờ, tôi sẽ cho bạn biết đáp án của câu đố đã nêu ra lúc trước. Bạn có biết, trong tiếng Việt, Tết dương lịch còn được gọi với cái tên nào khác không? Tết dương lịch còn có tên khác đó là Tết Tây, vì phong tục nghỉ lễ này được bắt nguồn từ thời kỳ Pháp thuộc, khi lịch của người phương Tây bắt đầu được du nhập và sử dụng tại Việt Nam. Bài học này thế nào? Các bạn đã học được nhiều điều thú vị chứ? Ở đất nước bạn, mọi người chào mừng năm mới như thế nào? Hãy để lại ý kiến cho chúng tôi tại vietnamesepod101.com. Hẹn gặp lại các bạn vào bài học tiếp theo nhé! Xin chào các bạn, tôi tên là Linh, rất vui được gặp lại các bạn. Hello everyone, my name is Linh and welcome back to Vietnamesepod101.com, the fastest, easiest and most fun way to learn Vietnamese. In this video today, I'm going to tell you how to say hello in some very common ways in Vietnamese, and I hope you guys will enjoy it. Now let's get started. Xin chào. Xin chào. Xin chào. Okay, so here you will see one tone mark, which is the down sound. Chào. Chào. Xin chào. Xin chào. Xin chào. The X sound you will pronounce like S in English. Like the S sound in English. Okay, it's like in speaks. So xin, and the sound ch in chào. You can pronounce like in champion. Chào. Chào. That is for very general situations. How about you want to say hello for some specific people? People who are younger than you, people who are older than you, people who are men or people who are women. So let's take a look. For example, if you want to greet all people who are younger than you, either a man or a woman, so you can just say chào em. Chào em. How about with someone who is older than you? Then it'll be once a man or two a woman. So you can just easily say chào anh for a man who is older than you, and chào chị for a woman who is older than you. Chào anh. Chào anh. Chào chị. Chào chị. What about for middle-aged people?
people who are pretty much older than you is like the same with your parents. So you can just say chào cô, chào chú, chào cô, chào chú. Next one I like to say is lâu rồi không gặp. Lâu rồi không gặp. Lâu rồi không gặp. This sentence means long time no see. So this sentence you can say with a friend because there is no pronouns here, right? So lâu rồi không gặp. Lâu rồi không gặp. If you want to say it with someone who is older than you, and you have to put the pronouns here in this sentence. For example, lâu rồi không gặp chị. Lâu rồi không gặp chị. Lâu rồi không gặp chị. Or lâu rồi không gặp anh. Lâu rồi không gặp anh. Lâu rồi không gặp anh. Okay? Xin chào, lâu rồi không gặp. Bạn có khỏe không? Bạn có khỏe không? Bạn có khỏe không means how are you in English. This one also you can use for your friends because here bạn is a friend. You here is a friend of mine. Bạn có khỏe không? How are you? This way is very common and very easy to say. You can say with anyone. But again, if you want to say with someone who is older than you and you want to show respect, then you must say chị có khỏe không for a woman and anh có khỏe không for a man. Okay? One more time. Bạn có khỏe không? Chị có khỏe không? Anh có khỏe không? Now let's go a little bit faster. Bạn có khỏe không? Chị có khỏe không? Anh có khỏe không? Alright, so when you say bạn có khỏe không, actually it sounds very polite, right? And for very, very close friend, you can just say two words. Khỏe không? This is an informal way to say how are you? Or it literally means you're good, something like that. Okay? So now let's practice. Khỏe không? Khỏe không? Now, let's go faster. Khỏe không? Okay, one more time from the beginning. Lâu rồi không gặp. Khỏe không? Or chào anh. Lâu rồi không gặp anh. Anh có khỏe không? Có gì mới không? Có gì mới không? Có gì mới không? Có gì mới không means what's up or is there anything new in English, okay? So có gì mới không, again you can use this one for friends, but if you want to use this one for anh or chị, you have to put the pronoun. Anh có gì mới không? Anh có gì mới không? Chị có gì mới không? Chị có gì mới không? Dạo này thế nào rồi? Dạo này thế nào rồi? Dạo này thế nào rồi?
Okay, so this one means how have you been recently, or how are you doing? That's it. Again, with friends, no pronoun. But with people who are older than you, you must put the pronoun. Okay? Dạo này thế nào rồi? Dạo này anh thế nào rồi? Dạo này chị thế nào rồi? Now, let's go fast. Dạo này thế nào rồi? Dạo này anh thế nào rồi? Dạo này chị thế nào rồi? Ngày hôm nay của bạn thế nào? Ngày hôm nay của bạn thế nào? Ngày hôm nay của bạn thế nào? So, ngày hôm nay của bạn thế nào means how is your day? This is just something to say in general. Every day we meet someone, we chit chat and then we ask how's your day? Ngày hôm nay của bạn thế nào? So bạn here is for friends, okay? Friends only. And if you want to say with anh or chị, then replace the word bạn with anh or chị. Ngày hôm nay của anh thế nào? Ngày hôm nay của anh thế nào? Ngày hôm nay của chị thế nào? Ngày hôm nay của chị thế nào? Okay, so let's talk about grammar a little bit. Ngày hôm nay means today. Ngày hôm nay. Okay? And also you will say của bạn. It means your. Của bạn. So if you want to use the possessive adjective here, you can just put the word của before the pronoun. For example, của bạn, your, của anh, của chị. Still your, but for different people. Okay? Again, của. Rất vui được gặp lại bạn. Okay? This one means it's nice to see you again. Rất vui. Vui here means happy. Very happy to see you again or to meet you again. Rất vui được gặp lại bạn. Bạn here is for friends only, okay? And for anh, chị, rất vui được gặp lại anh. Rất vui được gặp lại anh. Rất vui được gặp lại chị. Rất vui được gặp lại chị. Okay? So now let's take a look from the beginning to the end. Okay? Xin chào, khỏe không? Lâu rồi không gặp. Dạo này thế nào rồi? Rất vui được gặp lại. Alright, so how do you feel about the lesson today? I hope that you enjoy it, and I hope it's going to be helpful for you, because anywhere you go, every time, or anyone you talk to, you will have to say hello, right? And remember, if you want to speak and learn Vietnamese in the fastest, easiest, and most fun way, you can go to VietnamesePod101.com right now for your free lifetime account. Get our complete learning program with our real lessons by real teachers. Hello everyone, welcome back to VietnamesePod101.com, the fastest, easiest, and most fun way to learn Vietnamese. My name is Linh and welcome back to the channel. The reason why that I dressed like this today is because it's freezing here, yes, in Hanoi. And it's also very tricky for me to make this topic today because it's about things you should not do in Vietnam. You know what? It's super easy for foreigners to come for living or working or even traveling. Plus, there is not so much pressure because I think it's because of the policies or because of the law, and a lot of foreigners enjoy living here.
So when I put myself into a foreigner's perspective, I realize that still there are some things that we should avoid. So today I'm going to show you guys what they are. Number one, you should never wear shorts, short skirts, or a tank top to temples or pagodas. The reason why is because Vietnam is like a Buddhist country, and this is the highest respect to the religion. So a lot of people believe in Buddhism, and that's the reason why that we should show respect every time we go to these places. My parents they are not really Buddhist, but they follow the Buddhism, they follow the Buddha, they believe in them, not really deeply, but they are still learning and praying. Every time that I go to the pagoda or every time that I go to a temple, I have to show respect. So that's the reason why that you foreigners should also show respect. So number one, never wear shorts, short skirts, or a tank top to temples or pagodas. Number two, please don't lose sight of your belongings, especially wallets or phones. I'm going to explain a little bit about this. Where I'm from, which is Hanoi City, the safety is a little bit higher. I think it's because of the capital. So I can easily travel around at night without worrying anything. But in big cities like Ho Chi Minh City, which is the biggest city of Vietnam, it's a little bit more complicated because there are a lot of people from everywhere, and it's not really easy to control everything. So when you are traveling, especially walking around the tourist areas, please be careful with your phones and your wallets, because I personally experienced once someone suddenly came and stole my phone from my hands when I was using it. So just be careful a little bit. Number three, it's a little bit funny because this is no rush when ordering. Come on, I'm not supposed to wait for 30 minutes for food. But yes, in Vietnam it happens, and it's very common when waiting for food, especially from the north. So in Hanoi, there are many famous and popular restaurants that you have to wait for 15 or 30 minutes. That's perfectly normal, especially in the old quarter, because they don't have much space for customers. So sometimes you have to wait, but it's worthy because the food is good, and it's also one of the cultures in Vietnam while waiting, and you can enjoy some iced tea or some snack or some pickle, which is very nice. And when food comes, it will be very nice, amazing, or delicious. Okay, so no expectation at all, but still, if you visit a restaurant in the old quarter, please be patient with the owners. Number four, please don't show affection in public. I think in the south is fine, in Ho Chi Minh City is fine, but in the north, in Hanoi, everything is still a little bit closed, and we really don't really kiss each other in public. Hugging is fine, holding hands is fine, but kissing is still a little bit. For me, it's fine. For young generation, it's fine. But for old generation, I think it's not very comfortable when seeing this. So please just be careful a little bit, or maybe you can just hug. Number five, the last one is please don't believe so much in referrals from strangers to a restaurant or a hotel, especially from taxi drivers. I personally experienced this one when I was traveling to a new city, and I catched a taxi to the restaurant that I checked on the internet. So the taxi driver suddenly told me that this is not a good place. The food is not very fresh, especially seafood, so you should not join it.
And I suggest you to go to this seafood market, and it's very, very tasty and very famous and also affordable. So I was thinking maybe he's local and he knows more clearly than me, and I trusted him. But then when I came there, I realized that this is just a normal restaurant with a lot of tourists. So, again, please believe in your choice, believe in what you search and the reviews from the internet about any places, because sometimes the taxi drivers, they just want to get some commissions from the restaurants or the hotels. So, if the reviews on the internet are good, then you can easily trust. But for strangers, especially taxi drivers, so I wouldn't recommend. Okay, so there are a few things that I'd like to share to you guys. I hope it's helpful for your next trip to Vietnam, and I hope you like it. Please also don't forget to like the video, subscribe the channel, and visit the website VietnamesePod101.com to learn more Vietnamese. Thank you so much for watching the video, and see you next time. How are your Vietnamese listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Người đàn ông và người phụ nữ đang xem thực đơn tại một nhà hàng. Người đàn ông đã gọi món gì? Em muốn gọi món gì? Cái bánh pizza này trông ngon nhỉ? Em chọn bánh pizza này. Anh đã ăn pizza ngày hôm qua nên... Ồ, vậy bánh hamburger thì sao ạ? Tuyệt đấy. Anh chọn nó. Người đàn ông đã gọi món gì? Người đàn ông và người phụ nữ đang xem thực đơn tại một nhà hàng. Người đàn ông đã gọi món gì? Em muốn gọi món gì? Cái bánh pizza này trông ngon nhỉ? Em chọn bánh pizza này. Anh đã ăn pizza ngày hôm qua nên... Ồ, vậy bánh hamburger thì sao ạ? Tuyệt đấy. Anh chọn nó. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. Hello, I'm back. It's Ling. Hello, I'm back. How to start? So today we will talk about the pronunciation, which is one of the most difficult things about Vietnamese. I know a lot of foreigners struggling with the pronunciations. They know a lot of vocabularies, they know a lot of grammar, and a lot of, how to say, they can easily make sentences, but the thing is nobody understands because the accents, because of the tones. But let's not talk about the accent today because I want to focus on the two very difficult but similar. It sounds like similar, but it's actually very different sounds in Vietnamese, which is NH and NG. So let's see how we pronounce it in Vietnamese in different sentences or different words. The NH in Vietnamese, you pronounce nhờ, nhờ. So it's not like the N in English, okay? Nhờ, nhờ. Let's see how it looks in words. Nhà, nhà. It's a house. Nhà. This is my house. No, it's not. Nhà, nhà bạn ở đâu? Nhà bạn ở đâu? Where's your house? So, nhà bạn ở đâu? Or, nhà bạn ở đâu? Nhanh, nhanh means fast. Linh, bạn nói nhanh quá, tôi không nghe kịp. Means Linh, you speak too fast, I can't hear. Linh, bạn nói nhanh quá, tôi không nghe kịp. Nói nhanh quá không nghe kịp. Sorry, I will speak slower. Nhai, nhai.
Nhai kỹ thức ăn trước khi nuốt. Nhai kỹ thức ăn trước khi nuốt. So it means chew food thoroughly before swallowing. Nhẹ. Nhẹ. So this one has dấu nặng. So you have to be very nặng. Nhẹ. And nhẹ is the opposite of nặng. So nhẹ. Nặng. Chiếc điện thoại mới này rất nhẹ. Chiếc điện thoại mới này rất nhẹ. Quả nho. Quả nho. Nho, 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 nho. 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 Grapes. Tôi thích ăn nho. Tôi thích ăn nho. I like grapes. Nhớ. Nhớ. Dấu sắc, dấu sắc. Nhớ means miss. I miss you, I miss you. So, tôi nhớ bạn. Usually we don't say tôi and bạn. So we say em nhớ anh. I miss you. But for women saying em nhớ anh. So the other person will say anh cũng nhớ em. I miss you too. So nhớ. Nhưng. Nhưng. So you will see the chữ nhưng. But tiếng Việt rất khó nhưng rất thú vị. Tiếng Việt rất khó nhưng rất thú vị. Means Vietnamese is difficult but interesting. Nhạc. Nhạc. Dấu nặng. Nhạc. Nhạc. Music. I like music, so you can just say tôi thích nghe nhạc. Tôi thích nghe nhạc. I like listening to music. Alright, so now let's talk about the ng sound. So instead of nhờ, now this one is ngờ. Ngờ. Ngờ, ngờ, ngờ. Okay? Ngờ. Now let's take a look at the sentences. Ngày. Ngày. It's dates. Ngày. Ngày. So, ngày hôm qua, ngày hôm nay, ngày mai. Hôm qua, ngày hôm qua, ngày hôm nay, ngày mai means yesterday, today and tomorrow. Ngon. Đồ ăn Việt Nam rất ngon. Vietnamese food is delicious. Đồ ăn Việt Nam rất ngon. And also I will have a video about Vietnamese food, so please check it out. Đồ ăn Việt Nam rất ngon. Nghe. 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 Tôi thích nghe nhạc. Tôi thích nghe nhạc. Tôi thích nghe nhạc. So you will see that ng and nh in the same sentence. Tôi thích nghe nhạc. Ngắn. Ngắn. So the opposite of ngắn is dài. Dài. Ngắn. Dài. Ngắn. Các clip tiếng Việt của bạn hơi ngắn. Your Vietnamese videos are a little bit short. But please don't complain because I'm making longer videos. So, các clip tiếng Việt của bạn hơi ngắn. Just a little bit short. Nghỉ ngơi. Nghỉ ngơi. Nghỉ ngơi. Bạn nên nghỉ ngơi chút đi. Bạn nên nghỉ ngơi chút đi. You should take a rest. Bạn nên nghỉ ngơi chút đi. Ngáp. Dấu sắc. Ngáp means to yawn or yawning. And ngáy. Ngáy means snoring. Okay, it's done. I hope that you can distinguish the difference between nhờ and ngờ in Vietnamese. I'm not sure if you can hear me well.
because through video. So you can try to use it in sentences because you can easily see the differences of the sounds. Okay, please don't forget to like this video, subscribe the channel, and visit the website vietnamesepod101.com for your free lifetime account. Get our learning program with real lessons by real teachers. And now it's time to finish. See you next time. See you in the next videos. Trying to learn Vietnamese? You need a Vietnamesepod101.com free lifetime account. It's one of the most powerful language learning tools you can command, and signing up takes less than 7 seconds. So what exactly do you get that makes it so special? First, new lessons are published every week, and you get them for free. Enjoy learning with fun and effective audio and video lessons with real teachers. Make the most of your study time as our teachers help you hack Vietnamese and get you speaking in minutes. Second, free instant access to the first 3 lessons of every lesson series. Explore and try any lesson series that interests you, from beginner to advanced. Find teachers you love and lessons for your goals. Third, learn Vietnamese anywhere, anytime with the free companion app. Download it now for free for the iPhone, iPad, or any Android device, and have instant access to your free lifetime account and lessons anywhere, anytime. Fourth, boost your vocabulary with the free word of the day. Every day, receive 1 new word in your inbox that you can master in seconds. Want even more words? 5. Get complete access to our word and phrase lists. Wow native Vietnamese speakers with cool topical and seasonal words and phrases from our lists. And finally, number 6, the best for last. 7 days of unlimited access to our entire library of audio and video lessons. Premium study tools like line-by-line audio, word bank, and smart flashcards to help you learn lightning fast. Get your free lifetime account right now at Vietnamesepod101.com. Sign up in less than 7 seconds. And the account is yours for free for life. So what are you waiting for? Get yours now. In this video, you'll learn 20 of the most common words and phrases in Vietnamese. Hi everybody, my name is Linh. Welcome to the 800 Core Vietnamese Words and Phrases video series. This series will teach you the 800 most common words and phrases in Vietnamese. But there's a twist. With each new lesson in this series, we'll include the previous lessons at the end. So after you've learned the new words and phrases, stick around and review what you learned in previous lessons. Reviewing is one of the most important parts of learning a language. You can also get the full list right now at Vietnamesepod101.com. Click the link in the description to access more example sentences, create your own flashcard text, and finally master Vietnamese. Okay, let's get started. First is cấp trên, superior. Cấp trên, cấp trên, superior. Tôi phải báo cáo với cấp trên mỗi sáng. I have to report to my superior every morning. Tôi phải báo cáo với cấp trên mỗi sáng. Công ty, company. Công ty, công ty, company. Công ty của tôi rất xa nhà. My company is very far from home. Công ty của tôi rất xa nhà. Lương, salary. Lương, lương, salary. Tiền lương là bao nhiêu?
How much is the salary? Tiền lương là bao nhiêu? Radio, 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 radio. Cái radio mở khi tôi làm việc. The radio is playing in the background while I work. Cái radio mở khi tôi làm việc. TV, television. TV, TV, television. Tôi chỉ đang xem TV thôi. I'm just watching television. Tôi chỉ đang xem TV thôi. Internet, internet. Internet, internet, internet. Internet đã trở nên phổ biến ở Việt Nam. Internet has become popular in Vietnam. Internet đã trở nên phổ biến ở Việt Nam. Báo, newspaper. Báo, báo, newspaper. Thẻ cào được bán ở các sạp báo. Scratch cards are sold at newspaper stands. Thẻ cào được bán ở các sạp báo. Kênh tin tức, news channel. Kênh tin tức, kênh tin tức, news channel. Mỗi buổi tối tôi đều bật kênh tin tức. I turn on the news channel in the evening. Mỗi buổi tối tôi đều bật kênh tin tức. Nhạc cụ, musical instrument. Nhạc cụ, nhạc cụ, musical instrument. Có rất nhiều loại nhạc cụ. There are many kinds of musical instruments. Có rất nhiều loại nhạc cụ. Bức tranh, painting. Bức tranh, bức tranh, painting. Tôi tự vẽ bức tranh này. I painted this painting myself. Tôi tự vẽ bức tranh này. Nhà hát, theater. Nhà hát, nhà hát, theater. Chúng tôi có vé xem tại nhà hát vào tối thứ Sáu này. We have tickets to the theater for this Friday night. Chúng tôi có vé xem tại nhà hát vào tối thứ Sáu này. Nhạc kịch, musical.
nhạc kịch, nhạc kịch. Musical. Một vở nhạc kịch có thể kể một câu chuyện bằng những bài hát. A musical can tell a story with songs. Một vở nhạc kịch có thể kể một câu chuyện bằng những bài hát. Opera, opera. Opera, opera, opera. Opera đã bắt đầu ở Ý vào thế kỷ thứ 16. Opera began in Italy in the 16th century. Opera đã bắt đầu ở Ý vào thế kỷ thứ 16. Thư giãn, relax. Thư giãn, thư giãn, relax. Thư giãn và thưởng thức phim. Relax and enjoy the movie. Thư giãn và thưởng thức phim. Bảng trắng, whiteboard. Bảng trắng, bảng trắng, whiteboard. Bảng trắng là một phương tiện để giải thích điều gì đó một cách trực quan. A whiteboard is a perfect means to demonstrate something visually. Bảng trắng là một phương tiện để giải thích điều gì đó một cách trực quan. Bảng đen, blackboard. Bảng đen, bảng đen, blackboard. Sau buổi học, tôi muốn bạn ở lại xóa bảng đen. After class, I want you to stay and erase the blackboards. Sau buổi học, tôi muốn bạn ở lại xóa bảng đen. Bài kiểm tra, test. Bài kiểm tra, bài kiểm tra, test. Bài kiểm tra hôm nay rất khó. Today's test was very difficult. Bài kiểm tra hôm nay rất khó. Sách giáo khoa, textbook. Sách giáo khoa, sách giáo khoa, textbook. Hãy dở sách giáo khoa trang 10. Please open your textbook to page 10. Hãy dở sách giáo khoa trang 10. Trước, front. Trước, trước, front. Đặt biển hiệu phía trước tòa nhà. Put the sign in front of the building. Đặt biển hiệu phía trước tòa nhà. Công việc, job. Công việc,
Công việc. Job. Tôi đã bắt đầu công việc này vào năm ngoái. I started this job last year. Tôi đã bắt đầu công việc này vào năm ngoái. Well done! In this lesson, you expanded your vocabulary and learned 20 new useful words. Click the link in the description and sign up for free at VietnamesePod101.com to get access to the full list of vocabulary you need for daily life conversations. You'll also get example sentences, custom flashcard text, and more learning resources. See you next time. Tạm biệt! Xin chào, tôi là Huyền. Ngày Giỗ Tổ Hùng Vương hay lễ hội đền Hùng là một ngày lễ của Việt Nam được tổ chức hàng năm từ mùng 3 đến 11 tháng 3 âm lịch tại đền Hùng, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ. Trong bài học này, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về vua Hùng và các hoạt động của người Việt trong ngày Giỗ Tổ. Ngày 10 tháng 3 âm lịch được nhà nước Việt Nam chính thức chọn làm ngày nghỉ lễ toàn quốc vào năm nào? Chúng tôi sẽ cho bạn biết đáp án vào phần cuối video này. Tuy lễ hội kéo dài khoảng một tuần, nhưng ngày lễ chính được diễn ra vào ngày 10 tháng 3. Ngày này đã được công nhận là một trong những ngày quốc lễ của Việt Nam, thể hiện rõ đạo lý uống nước nhớ nguồn. Theo truyền thuyết, thì Lạc Long Quân và Âu Cơ được xem như thủy tổ của người Việt, cha mẹ của các vua Hùng. Thời kỳ Hùng Vương là một giai đoạn rất quan trọng trong lịch sử dân tộc, đã xây dựng nên một nền tảng của văn hóa Việt Nam và truyền thống yêu nước. Theo truyền thuyết, vua Lang Liêu đã sáng tạo ra món bánh chưng bánh dày và các vị vua Hùng đã dạy cho người Việt Nam biết cách trồng lúa. Chính vì vậy, một trong những cách người Việt chào đón ngày lễ là tổ chức một mâm cỗ gồm có mâm ngũ quả, bánh chưng bánh dày và gạo. Truyền thuyết về nơi xây dựng ngôi đền có thể được truy nguyên tới vua Hùng thứ nhất, người đã đến thăm 99 địa điểm khác trước khi tới núi Nghĩa Lĩnh. Khi ông đặt chân đến nơi đây, con ngựa của ông đã hí vang và ông quyết định rằng nơi đây là địa điểm lý tưởng để xây dựng thủ đô của nước Việt Nam. Lễ hội bao gồm rất nhiều hoạt động đậm đà văn hóa Việt Nam như lễ dâng hương, lễ rước hoa, diễu hành voi, múa lân. Trong dịp lễ này, hàng ngàn người dân đổ về đền Hùng như một cuộc hành hương về với cội nguồn. Và bây giờ, tôi sẽ cho bạn biết đáp án của câu đố đã nêu ra lúc trước. Ngày 10 tháng 3 âm lịch được nhà nước Việt Nam chính thức chọn làm ngày nghỉ lễ toàn quốc vào năm nào? Từ năm 2007, ngày này đã được chính phủ Việt Nam quy định là ngày nghỉ lễ trên toàn quốc. Theo quan niệm của người xưa, ngày mùng 10 tháng 3 biểu tượng cho cội nguồn con rồng cháu tiên của người Việt. Bài học này thế nào? Các bạn đã học được nhiều điều thú vị chứ? Ở nước bạn, có ngày nghỉ lễ nào tương tự để tưởng nhớ vị vua đầu tiên như ngày Giỗ Tổ Hùng Vương không? Hãy để lại ý kiến cho chúng tôi tại VietnamesPod101.com. Hẹn gặp lại các bạn vào bài học tiếp theo nhé! U, ư, e. It's so confusing, right? But don't worry, today I'm gonna show you how to pronounce Vietnamese vowels properly. Hello, my name is Linh and welcome back to VietnamesPod101.com, the fastest, easiest, and most fun way to learn Vietnamese. Now let's get started. In general, the no tone in Vietnamese is a little bit higher than the general tone in English. So instead of saying like A, B, C in Vietnamese, usually we pronounce like A, B, C. Now let's take a look and see how we pronounce them. Number one I like to introduce is the letter A. So in Vietnamese we have three A's. You pronounce A, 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 A,
Okay? A, á, So I think that you can see in general the way to pronounce the vowels correctly is to it's about the shape of your mouth. So you actually don't have to use the movement of your lips and your tongue, but it's just the movement of the shape of your mouth. Like that. Now let's take a look at some examples. Sa, sa, ma, ba, ba. Now, how about letter a, an. In Vietnamese, we don't spell the letters separately, but instead we spell them together. For example, a, n, an. A, n, an. Okay? So we don't say like a, n, but we pronounce a, n, an. Măng, măng. A, ng, ăn, m, ăn, măng. Măng. Xăng, xăng. Xăng, ở. Vâng, vâng. Vâng, nâng, nâng, nâng. Good. Now let's see what happens with the letter E. So in Vietnamese we pronounce e, e, e. And the second letter E is e, e, e. Okay? Now let's take a look at the examples. Xe, xe, xe. Xe is transportation in general. Next one. Mẹ, mẹ. Mẹ is mom, right? But this one has the dot, the dấu nặng, the strong tone, so it has to be down and it has to be stronger a little bit. Em, em, em. Okay, next one is e, b, b, b. B is letter B. That's how we pronounce B in Vietnamese. B. Ghế, ghế. Ghế is the chair. Nghề, nghề, nghề. Nghề is a job. Okay, next one is E, e. Example, me, me. Đi, đi. Đi thi, đi thi. Quý vị. Quý vị means like ladies and gentlemen. So you guys can say kính thưa quý vị và các bạn. Kính thưa quý vị và các bạn. The letter O in Vietnamese we have three ones. O, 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 to, to, to. Next word, lo, lo, lo. Okay, the next O is o, o. For example, ô tô, ô tô, ô tô, For example, mơ, mơ, mơ.
Another one is thơ. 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 U. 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 Mùa thu. Mùa thu. Mùa thu. Vũ trụ. Vũ trụ. Vũ trụ. The second U letter is ư. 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 Alright, in example, hư. Hư. The letter thư. Thư. How does it feel? Is it confusing or too difficult? But I hope that you have an overview about Vietnamese vowels today, and I think that we're gonna see each other soon in the video which talks about Vietnamese consonants. Don't forget to access to VietnamesePod101.com for your free lifetime account right now, and get your complete learning program with real lessons by real teachers. Please like and share the video if you like it, and I hope to see you soon next time. Bye bye. Hi everyone! Do you know how to say I love you in Vietnamese? In this lesson, you'll learn 3 different ways to say it. Let's start with how to express your feelings to your loved one. Tôi yêu bạn. Tôi yêu bạn. Tôi yêu bạn. Or if you want to explain those butterflies in your stomach, you can say Tôi có cảm tình với bạn. Tôi có cảm tình với bạn. Tôi có cảm tình với bạn. And when you feel that I love you is not enough, you can say Không từ ngữ nào có thể mô tả tình yêu của anh dành cho em. Không từ ngữ nào có thể mô tả tình yêu của anh dành cho em. Không từ ngữ nào có thể mô tả tình yêu của anh dành cho em. You just learned 3 different ways to say I love you in Vietnamese. And if you're interested in learning more, don't forget to download your free Romance and Love cheat sheet, which includes romantic words, compliments, and pickup lines. Check out the description below and go to VietnamesePod101.com now. See you next time! In this video, you'll learn 20 of the most common words and phrases in Vietnamese. Hi everybody, my name is Linh. Welcome to the 800 Core Vietnamese Words and Phrases video series. This series will teach you the 800 most common words and phrases in Vietnamese. But there's a twist. With each new lesson in this series, we'll include the previous lessons at the end. So after you've learned the new words and phrases, stick around and review what you learned in previous lessons. Reviewing is one of the most important parts of learning a language. You can also get the full list right now at VietnamesePod101.com. Click the link in the description to access more example sentences, create your own flashcard deck, and finally master Vietnamese. Okay, let's get started. First is Xin chào. Hello. Xin chào. Xin chào. Hello. Xin chào, bạn có khỏe không? Hello, how are you? Xin chào, bạn có khỏe không? Xin lỗi. Excuse me. Xin lỗi. Xin lỗi. Excuse me.
Xin lỗi, cho tôi mượn cái bút được không? Excuse me, may I borrow your pen? Xin lỗi, cho tôi mượn cái bút được không? Tôi xin lỗi. I'm sorry. Tôi xin lỗi. Tôi xin lỗi. I'm sorry. Chúng tôi xin lỗi vì sự bất tiện mà chúng tôi đã gây ra. Sorry for the inconvenience that may cause us. Chúng tôi xin lỗi vì sự bất tiện mà chúng tôi đã gây ra. Chúc ngủ ngon. Good night. Chúc ngủ ngon. Chúc ngủ ngon. Good night. Tôi đi đây, chúc ngủ ngon. I'll go now. Good night. Tôi đi đây, chúc ngủ ngon. Rất vui được gặp bạn. Nice to meet you. Rất vui được gặp bạn. Rất vui được gặp bạn. Nice to meet you. Rất vui được gặp anh. Nice to meet you, sir. Rất vui được gặp anh. Bạn có khỏe không? How are you? Bạn có khỏe không? Bạn có khỏe không? How are you? Chào Mary, bạn có khỏe không? Hello, how are you, Mary? Chào Mary, bạn có khỏe không? Vâng. Yes. Vâng. Vâng. Yes. Vâng, tôi đã đến đó 3 lần. Yes, I've been there 3 times. Vâng, tôi đã đến đó 3 lần. Không. No.
Không. Không. No. Không có người đàn ông nào trong khu hành chính của tôi. There are no men in my division. Không có người đàn ông nào trong khu hành chính của tôi. Cảm ơn. Thank you. Cảm ơn. Cảm ơn. Thank you. Cảm ơn chị đã giúp. Thank you for your help. Cảm ơn chị đã giúp. Tôi là I'm. Tôi là tôi là I'm. Tôi là Lan. I am Lan. Tôi là Lan. Tạm biệt. Goodbye. Tạm biệt. Tạm biệt. Goodbye. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Goodbye and see you again. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Xấu, hư. Bad. Xấu, hư. Xấu, hư. Bad. Nó là một thằng bé hư. He's a bad boy. Nó là một thằng bé hư. Tốt. Good. Tốt. Tốt. Good. Rau tốt cho bạn. Vegetables are good for you. Rau tốt cho bạn. Xinh xắn, đẹp. Pretty. Xinh xắn,
đẹp, xinh xắn, đẹp, pretty. Chiếc váy này của bạn rất đẹp. Your dress is very pretty. Chiếc váy này của bạn rất đẹp. Xấu, ugly. Xấu, xấu, ugly. Con chó đó xấu quá. That is a very ugly dog. Con chó đó xấu quá. Dễ, easy. Dễ, dễ, easy. Có, nó dễ ăn. Yes, it's easy to eat. Có, nó dễ ăn. Khó, difficult. Khó, khó, difficult. Bài kiểm tra ngày thứ tư sẽ khó. Wednesday's test will be difficult. Bài kiểm tra ngày thứ tư sẽ khó. Gần, near. Gần, gần, near. Tôi sống gần trường đại học. I live near the university. Tôi sống gần trường đại học. Xa, far. Xa, xa, far. Ga ở cách xa chỗ này. The station is far from here. Ga ở cách xa chỗ này. Nhỏ, small. Nhỏ, nhỏ, small. Căn phòng này quá nhỏ. This room is too small. Căn phòng
này, quá, nhỏ. Well done! In this lesson, you expanded your vocabulary and learned 20 new useful words. Click the link in the description and sign up for free at VietnamesePod101.com to get access to the full list of vocabulary you need for daily life conversations. You'll also get example sentences, custom flashcard decks, and more learning resources. See you next time! Tạm biệt! Hey guys, it's Ling. Welcome back to VietnamesePod101.com, the fastest, easiest, and most fun way to learn Vietnamese. Today, we will be talking about Vietnam history, and I'm so excited, so let's get started. More than 40% of the Vietnamese population has Nguyen as their family name, meaning 1 in every 3 people in Vietnam has this as their last name. A Vietnamese full name is slightly different in structure compared to Korean and Chinese names, as it has 3 main parts: last name, middle name, first name, in this order, with the most common length being 3 or 4 words. Some even have 6 or 7 words in their name. But why Nguyen is the most popular last name in Vietnam? I'll tell you right now. During the years from 420 to 528, a large part of the Nguyen family, China, moved down to the south and immigrated to Vietnam. Their community started to adopt Vietnamese culture and set the primary base for the growth of Nguyen last name. Until the end of the 1st century, the immigration wave of Nguyen families from China still was going strong and continued to increase the number of people with Nguyen last name in Vietnam ever since. Also, in Trần reign, after taking over the country from Lý dynasty, Trần Thủ Độ, who was in charge to run the country on behalf of the teenage king Trần Cảnh, required all the members of Lý royal family who lived hidden to change their last name into Nguyen. The purpose behind was to remove Lý as the last name so nobody would know about its existence. But the question of why Trần Thủ Độ chose Nguyen as the last name to replace Lý with is still unanswerable. Maybe it was just a random choice. Since then, it became an unwritten rule that all the people that had the family name of the previous royal family must change theirs to Nguyen. History repeated itself when Ho family defeated Trần monarchy and took over the country. Ho royal family wanted to find and kill all the Trần family members. At the end, fearing the revenge from the next reign, members of Ho family changed their last name into Nguyen so no enemy could find them. As a result of these many historical events which led to the establishment of Nguyen, the last royal family of Vietnam's history, the number of Nguyen families throughout the country had become bigger than ever. In the medieval ages, people from the lower class didn't have a family name at all. In 19th century, Vietnam was the territory of the French. The French has a large-scale population investigation during that period and faced a huge challenge, which was that many Vietnamese people didn't have a correct last name. So the French decided to give those people a last name and they chose Nguyen. Despite the French decision, Nguyen still was the most common last name amongst the Vietnamese. However, this event once more escalated the number of Nguyen people in the total population. Now, whenever you meet a Vietnamese with Nguyen family, not only you can be certain of their country or origin, but also now you will know about the special history of their last name. Ho Chi Minh President, the most influential public figure during the Vietnam War, also shared Nguyen as a part of his name. His real name is Nguyen Sinh Cung. Now is a fun part. Since we are talking about Vietnam history, let's learn some relevant vocabulary. Lịch sử. Lịch sử. Lịch sử means history. For example, tôi đã nghe qua về lịch sử Việt Nam. Tôi đã nghe qua về lịch sử Việt Nam. And here you will see đã is a word that you can use to put the verbs in the past tense. For example, đã nghe qua, đã học, đã làm việc, etc. Next one, quá khứ. Quá khứ. Quá khứ means the past. Hiện tại. Hiện tại.
Hiện tại means the present and tương lai. Tương lai. Tương lai means the future. Now, in sentence, tôi đã từng là một người rất nóng nảy trong quá khứ. Tôi đã từng là một người rất nóng nảy trong quá khứ. That means I used to be a very impatient person in the past. And here you will see one more grammar structure, which is I used to be, right? So here you can use đã từng. Đã từng. And then you put the verbs after that. For example, đã từng là means I used to be. Đã từng học, I used to study. Or đã từng làm việc, I used to work. Alright, I hope you liked the lesson today, and in the future, I hope that I will be able to deliver more lessons about Vietnam history like this. Thank you so much for watching the video, and don't forget to like this video, subscribe to the channel, and visit the website vietnamesepod101.com to learn more Vietnamese. See you in the next video. Bye bye! Xin chào các bạn, tôi là Linh, rất vui được gặp lại các bạn hôm nay. Hi everyone, my name is Linh and welcome back to Vietnamesepod101.com, the fastest, easiest and most fun way to learn Vietnamese. I'm so excited today because I'm going to share you some differences between the Northern Vietnamese and the Southern Vietnamese. I was born in Hanoi, which is the capital of Vietnam and is in the north. But now I'm living and working in Ho Chi Minh City, which is the south of Vietnam. So sometimes when I talk to my colleagues or my friends here, I use their southern accent to tease them, but it's just for fun. The differences between the northern and the southern Vietnamese is about the tone, the accent. We don't really have the standard national voice or standard national accent. So basically in some situations the word choice will be different and the accent will be different. So based on my experience living in Ho Chi Minh City, I will share you the differences between Hanoi accent and Ho Chi Minh City accent. Okay, now let's get started. Chụp ảnh. Chụp ảnh means taking pictures, but in Ho Chi Minh City, people would say chụp hình. Chụp hình means taking pictures. So you will see instead of saying ảnh, they will say hình. Chụp ảnh, my Hanoi accent, and chụp hình, Southern accent. Áo phông. Áo phông, t-shirt. But people from the south, they would say áo thun. Áo thun. Bàn là. Bàn là. Bằng ủi. Bằng ủi. Cái bát. Cái bát ăn cơm. Cái chén. Cái chén. Bát nạt. Bát nạt. Ăn hiếp. Ăn hiếp. Chơi bẩn. Chơi bẩn. Chơi dơ. Chơi dơ. Team này chơi bẩn quá. Team này chơi bẩn quá. Team này chơi dơ quá à. Béo. Béo. Mập. Mập. Gầy. Gầy. Ốm. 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 Bệnh. Cơm rang. Cơm rang. Cơm chiên. Cơm chiên. Anh ơi cho em một đĩa cơm rang. Cho em dĩ cơm chiên chị ơi. Bố. Bố. Bà. Bà. Mẹ. Mẹ. Má. Má. Chị. Chị. Chị hai, chị ba, chị tư. Chị hai, chị ba, chị tư means the first sister, the second sister, or the third sister. Buồn cười. Buồn cười.
cười, mắc cười. Buồn nôn, buồn nôn. Mắc ói, mắc ói. Cái bút, cái bút. Cây viết, cây viết. Cái chăn, cái chăn. Cái mền, cái mền. Cái cốc, cái cốc. Cái ly, cái ly. Dưa chuột, dưa chuột. Dưa leo, dưa leo. Cho em 1 cân dưa chuột chị ơi. Lấy em ký dưa leo đi chị. Lười, lười. Làm biếng, làm biếng. Mì chính, mì chính. Bột ngọt, bột ngọt. Vứt đi, vứt đi. Dục đi. Thôi cái này cũ rồi, vứt đi. Trời ơi, giữ chi mấy đồ này vậy, dục đi cho rồi. Trẻ con, trẻ con. Con nít, con nít. I feel so weird. I don't do it often, okay? Trust me. But thank you one more time for the opportunity to talk about the differences between the northern and the southern accent, as well as to share about our culture. If you have any recommendations or if you want to learn anything, just let me know at the comment below. I'll try my best to deliver better videos in the future. So one more time, don't forget to like this video, subscribe the channel, and visit the website VietnamesePod101.com for the free lifetime account right now. Get our learning program with real lessons by real teachers, okay? But now, thank you for watching and see you next videos. Hi YouTube, how's it going? It's great to see you guys again, and today I have so many things to share to you. And our topic today is going to be top 25 Vietnamese verbs. Are you ready? Let's go. Là, to be. First one is là, to be. Là. Mẹ tôi là bác sĩ. Mẹ tôi là bác sĩ. My mom is a doctor. Anh trai tôi là công an. Anh trai tôi là công an. My brother is a police officer. So here you will see là means to be. But sometimes you will see that this verb or this word will disappear in the sentence. For example, bầu trời màu xanh. The sky is blue. Bầu trời màu xanh. So it's very common. Sometimes, not all the time, we will use to be verb in the sentence. So don't worry, because it's really common and it's perfectly normal. Okay? So là, to be. Thích, to like. Thích, to like. Thích. Okay? So this one is like the tone mark is a little bit strong, so you have to go up a little bit. Thích. It's very easy for you to use the verb in Vietnamese because actually we don't have to conjugate the verb at all. Even though in future tense or past tense, you don't have to conjugate to. We can just put some specific word in front of the verb, then it's going to be fine. So in present, for example, if you want to say that anh ấy thích đọc sách. Anh ấy thích đọc sách. He likes reading book. Or if you want to say that I like swimming, then you can just say tôi thích bơi lội. Tôi thích bơi lội. Tôi thích bơi lội. Okay, so here you will see that the verb thích you can use for any subject or any pronoun. It's fine. So easy, huh? Làm, to do. Làm, to do. Làm.
So actually làm means to do, but also means to work or working or doing the job. So in sentence you can understand better. Let's say con trai tôi đang làm bài tập về nhà. Con trai tôi đang làm bài tập về nhà. My son is doing his homework. Or in another sentence, let's say tôi chuẩn bị đi làm trong 1 giờ nữa. I'm going to work in 1 hour. Tôi chuẩn bị đi làm trong 1 giờ nữa. Tôi chuẩn bị đi làm trong 1 giờ nữa. I'm going to work in 1 hour. So here làm means to work. So don't forget, làm is to do and to work. Nói, to say. Nói means to say, but actually here nói also means to speak or to talk. In sentence, anh ấy đã nói rằng anh ấy bị dị ứng với cá. Anh ấy đã nói rằng anh ấy bị dị ứng với cá. He said that he is allergic to fish. So here we use say in the past, right? He said. But actually in Vietnamese, as I mentioned, we don't have to conjugate the verb in the past, but we can just put the word đã in front of the verb, then it's going to be fine. So here, said is đã nói. Okay, so nói is to say, but đã nói is already said, right? So with another word, talk or to speak, for example, anh ấy đang nói chuyện với bạn gái. Anh ấy đang nói chuyện với bạn gái. So he's talking to his girlfriend. Here you will see that đang nói. So we don't have to conjugate the verb in a present continuous, but instead we use đang before or in front of the verb nói, then it's going to be fine. So he is talking to his girlfriend. Anh ấy đang nói chuyện với bạn gái. So here, nói chuyện is talking. Cô ấy nói tiếng Việt rất tốt. She speaks Vietnamese very well. Cô ấy nói tiếng Việt rất tốt. Cô ấy nói tiếng Việt rất tốt. Okay, so here, nói means to say, to speak, or to talk. Giải thích, to explain. Giải thích, to explain. So I don't think we have another word for the verb explain. I think only giải thích is the most exact one. So in sentence, tôi chưa hiểu rõ, làm ơn giải thích cho tôi. Tôi chưa hiểu rõ, làm ơn giải thích cho tôi. I haven't understood clearly. Please explain to me. Or you can say another way. For example, ý bạn là gì? Giải thích đi. What do you mean? Explain it. Ý bạn là gì? Giải thích đi. So, giải thích, explain. Nghe, to hear. Okay, so nghe is to hear and also means to listen. So if you want to say that you can hear something, you can use nghe. But also if you are listening to something, you can use also nghe. For example, bác có nghe rõ cháu nói gì không? Bác có nghe rõ cháu nói gì không? Did you hear what I say clearly? So here you will see bác means uncle. So in Vietnamese actually we don't use I and you all the time, but actually depends on who they are, who you speaking with. You will have another pronoun or a specific subject for this kind of person. So here you are talking with an uncle. Then you can say bác có nghe rõ cháu nói gì không? Bác is uncle. Do you hear clearly what I say? Something like that. So with listen, you can also say that I enjoy listening to the music. Tôi thích nghe nhạc. Tôi thích nghe nhạc. So nghe is to hear or to listen. Đi, to go.
Okay, so it's very simple. If you want to say that you're going somewhere or you want to go to somewhere to do something, then you can just say đi. For example, ngày mai tôi phải đi đến trường. Ngày mai tôi phải đi đến trường. I have to go to the school tomorrow. Ngày mai tôi phải đi đến trường. Or if you want to ask someone if they want to hang out with you, or if you want to do something, that you can say đi xem phim không? Do you want to go watch a movie? Đi xem phim không? Đi xem phim không? Or đi ăn trưa không? Do you want to go for lunch? Đi ăn trưa không? Đi ăn trưa không? Or đi uống bia không? Do you want to grab a beer? Đi uống bia không? Đi uống bia không? Okay, so đi is to go. Biết. Biết. To know. Biết, to know. Okay, so biết has two meaning. First is to know. For example, chị có biết anh ấy không? Chị có biết anh ấy không? Do you know him? Chị có biết anh ấy không? And the second one is an ability to do something, or you can do something. For example, cô ấy biết nói tiếng Tây Ban Nha. She can speak Spanish. Cô ấy biết nói tiếng Tây Ban Nha. Cô ấy biết nói tiếng Tây Ban Nha. Or anh ấy biết nấu ăn. He can cook very well. Anh ấy biết nấu ăn. So here, biết means also can do something or ability to do something. So biết is to know or can. Lấy. Lấy. To take. Lấy, to take. Okay, I like this one because it has several meanings. So first, lấy is to take in sentence. Mỗi người lấy một cái bánh. Mỗi người lấy một cái bánh. Each person takes one bread. Mỗi người lấy một cái bánh. The second one is get married. Lấy means get married. For example, lấy vợ for a man and lấy chồng for a woman. So when you ask bao giờ lấy chồng, that means when will you get married for a woman, something like that. Bao giờ lấy chồng. Okay, and the third meaning is to get. So you can use lấy for to get. For example, bạn đã lấy lương chưa? Did you get your salary? Or bạn đã lấy chứng chỉ chưa? Did you get your certificate? Okay, so lấy means to take, to get married or to get. Nhìn. Nhìn. To see. Nhìn, to see. So nhìn means to see, and also you can use for to look in sentence. Tôi đã nhìn thấy chị ấy ở nhà ga. Tôi đã nhìn thấy chị ấy ở nhà ga. I saw her at the station. So here we have nhìn. The base form is nhìn for to see, right? But if you want to say in the past, saw, you can just put đã before the verb nhìn, then it's fine. Đã nhìn means I saw her. Okay, so for to look, you can use for example, cô ấy nhìn rất lộng lẫy trong bộ vải cưới. She looks so beautiful in white. Cô ấy nhìn rất lộng lẫy trong bộ vải cưới. Okay, so here nhìn means to see and also means to look. Đến. Đến. To come. Đến, to come. Đến, to come. Okay, so here đến means to come and also means to arrive. So if you want to use for to come, for example, bạn có đến nhà của họ vào ngày kia không? Bạn có đến nhà của họ vào ngày kia không? Will you come to their house the day after tomorrow? So if you want to use for arrive, you can use for example, họ đã đến đây vào sáng nay. They arrived here this morning. So here is đây, ở đây, here.
So đã đến means arrived, already happened in the past. So họ đã đến đây vào sáng nay. They arrived here this morning. Or you can use tôi đang đến đây, I'm coming, or I'm on my way. Tôi đang đến đây. Tôi đang đến đây. Okay, so here đến is to come or to arrive. Nghĩ, nghĩ, to think. Next one is nghĩ, to think. Nghĩ, nghĩ, nghĩ. I know it's really hard for foreigners to pronounce this tone mark, but there is no way but practicing. If you hear people from the southern accent, they would say nghĩ, a bit softer, right? Nghĩ. But the northern accent, nghĩ, nghĩ. So please practice and just follow one accent only. So in sentence, đừng nghĩ quá nhiều. Đừng nghĩ quá nhiều. Don't think too much. Đừng nghĩ quá nhiều. Or something else. Tôi đang suy nghĩ rất kỹ về chuyện này. I've been thinking carefully about this. Tôi đang suy nghĩ rất kỹ về chuyện này. Okay, so nghĩ, think. Muốn, muốn, to want. Muốn, to want. Muốn. Okay, so this rhyme is a little bit hard because you have to bend your voice a little bit. Muốn. The rhyme is uốn, uốn, u-o-n, uốn, u-o-n, u-o-n, uốn, muốn, muốn. Okay, got it? So muốn is to want. Tôi muốn có thật nhiều tiền. Tôi muốn có thật nhiều tiền. I want to have a lot of money. Or you can say tôi muốn đi chơi, I want to hang out. Or tôi muốn đi du lịch, I want to travel. Or tôi muốn nghỉ việc, I want to quit my job. So just simply put muốn behind the subject, then it's fine. Tôi muốn, I want. Cho, to give. Next one is cho, to give. Cho, cho. Okay, so cho means to give, but also means to allow someone to do something or allow something. So here the first sentence you can say chị ấy đã cho em cái bút này. Chị ấy đã cho em cái bút này. She gave me this pen. So here you have give is cho, but gave is đã cho. Don't forget the keyword for the past, đã. So đã cho means gave, right? Next one is allowed. If you want to say that mẹ cho phép tôi về muộn hôm nay. My mom allowed me to get back home late today. So cho means to give, or cho phép means allowed. Okay? Dùng, to use. Dùng, to use. Dùng. Okay, so actually the letter D in Vietnamese sounds like a Z sound in English. So dùng, you have to close your teeth like this and let the air flow slightly out of your teeth. Dùng, dùng. And also because the tone mark here is dấu huyền, so it's going to be down a little bit. Dùng. You got it? Okay, so in sentence, chị có biết cách dùng máy photo không? Chị có biết cách dùng máy photo không? Do you know how to use the copy machine? Chị có biết cách dùng máy photo không? Okay, so dùng, to use. Tìm thấy, to find. Tìm thấy, to find. Tìm thấy. So here you will see two letter T's actually tìm. T standing alone sounds the. It's not like a T in English, of course. But the second one, TH, sounds like the, a bit softer, right? So tìm is dấu huyền, you have to go down, and thấy, dấu sắc, you have to go up. So tìm thấy, to find, okay? Bạn đã tìm thấy ví chưa? Bạn đã
tìm thấy ví chưa? Did you find your wallet? Bạn đã tìm thấy ví chưa? Or you can say, tôi không thấy Linh đâu cả, hãy đi tìm cô ấy. I don't see Linh anywhere, please find her. Tôi không thấy Linh đâu cả, hãy đi tìm cô ấy. So, tìm, thấy, to find. Đi ra ngoài chơi. Đi ra ngoài chơi. To go out. Đi ra ngoài chơi, to go out. Đi ra ngoài chơi. So, okay, so if you want to ask a girl or a woman to go out with you for a drink or on a date, you can ask, em có muốn ra ngoài chơi tối nay không? Em có muốn ra ngoài chơi tối nay không? Do you want to go out tonight? Em is for a girl or a woman, so please, girl, don't use it for men because it's not correct. So if you want to ask a guy or a man going out with you, so you can ask, anh có muốn ra ngoài chơi tối nay không? Anh có muốn ra ngoài chơi tối nay không? It still means do you want to go out tonight? But actually it's like this one is you can use when you talk to a man or to a guy. Remember? And guys, please use this one for women. If you want to say that you want to go out tonight, you can say em có muốn ra ngoài chơi tối nay không? Hỏi. Hỏi. To ask. Hỏi. Hỏi. To ask. Hỏi. So hỏi is to ask, but câu hỏi is question. Câu hỏi, question. And also we have the tone mark dấu hỏi. Dấu hỏi is the tone mark for this word too. So hỏi, to ask. In sentence, anh ấy hỏi tôi quá nhiều câu hỏi. Anh ấy hỏi tôi quá nhiều câu hỏi. He asked me too many questions. So quá nhiều here is too many. Câu hỏi is question. Anh ấy hỏi tôi quá nhiều câu hỏi. He asked me too many questions. Làm việc. Làm việc. To work. Làm việc is to work. Làm việc. So we already had làm for to do, right? But also you can use làm for to work or to do my job. So làm việc, to work. In sentence, chồng tôi làm việc trong một công ty nước ngoài. Chồng tôi làm việc cho một công ty nước ngoài. My husband works for a foreign company. Or I would say, tôi làm việc cho vietnamesepod101.com. I'm working for vietnamesepod101.com. Vào. Vào. To enter. Vào, to enter. Vào. Okay, so you use this word when you want to say that you come inside the room or you want to enter the area, you can use vào. In sentence, cô giáo vào phòng và mọi người đứng dậy chào. Cô giáo vào phòng và mọi người đứng dậy chào. The teacher entered the room and everyone stood up to greet her. Cô giáo vào phòng và mọi người đứng dậy chào. Or you can use chúng ta không thể đi vào đường này hôm nay được vì nó bị chặn. We cannot enter this way today because it's blocked. Chúng ta không thể đi vào đường này hôm nay được vì nó bị chặn. So vào is to enter. Cảm thấy. Cảm thấy. To feel. Cảm thấy, to feel. Cảm thấy. Cảm thấy. So here you will see the letter C. You will pronounce like letter K in English, and TH you will pronounce like th. So cảm thấy. Okay, so cảm thấy is to feel, but actually cảm giác is a feeling. So don't forget cảm thấy, to feel, and cảm giác, a feeling. In sentence, bạn cảm thấy thế nào về chỗ này? Bạn cảm thấy thế nào về chỗ này? How do you feel about this place? Or what do you think about this place?
Bạn cảm thấy thế nào về chỗ này? Or when you use the word cảm giác, you can use like tôi có cảm giác là hôm nay mình sẽ gặp may. I have a feeling that I will get lucky today. Cảm thấy is to feel and cảm giác is feeling. Thử, thử. To try. Thử, to try. Thử. Okay, so here the letter TH, and you will pronounce thờ, thờ. And here the toe mark is dấu hỏi, so it will be thử. Thử is to try, and thử thách is challenge. Thử thách. Okay, so actually it has similar meaning, and in sentence you will see this one clearer. Tôi muốn thử một lần cho biết. Tôi muốn thử một lần cho biết. I want to try one time for the experience. And thử thách, challenge. Học tiếng Việt thực sự là thử thách. Studying Vietnamese is really challenging. Học tiếng Việt thực sự là thử thách. Okay, so thử is to try and thử thách is challenge. Rời khỏi, rời khỏi. To leave. Rời khỏi, to leave. So in sentence you would say anh sẽ rời khỏi công ty sau 30 phút nữa. Anh sẽ rời khỏi công ty sau 30 phút nữa. I will leave the company in the next 30 minutes. Anh sẽ rời khỏi công ty sau 30 phút nữa. And don't forget here we have the word sẽ is representing for the future tense. So in Vietnamese we don't have to conjugate the verb in future, but you can just put the verb after the word sẽ, then it's going to be in the future. Anh sẽ rời khỏi công ty trong 30 phút nữa. So rời khỏi is to leave. Gọi, gọi. To call. Gọi, to call. Gọi. So here letter G in Vietnamese we pronounce like g. G. And also the tone mark is dấu nặng. So this word we will pronounce gọi. Gọi, to call. In sentence, gọi cho tôi một chiếc taxi nhé. Gọi cho tôi một chiếc taxi nhé. Call one taxi for me, please. So, gọi cho tôi, call for me. And can you please call for me? Một chiếc is one, and actually taxi in Vietnamese is still taxi. So, gọi cho tôi một chiếc taxi nhé. Call for me one taxi, please. So, gọi is to call, or you can say, can you please call Linh? I want to talk to her. Bạn có thể gọi Linh được không? Tôi cần nói chuyện với cô ấy. So, gọi is to call. Chạy, chạy. To run. Chạy, to run. Chạy. Okay, so here in Vietnamese we have two sounds, t and ch. So ch is t, a bit softer, but tr is ch, ch, stronger. So don't forget, chạy is to run. And in sentence, tôi chạy hàng ngày. Tôi chạy hàng ngày. I run every day. Okay, so don't forget, chạy is running. Alright, that's all for today. 25 Vietnamese verbs, and I hope you can take notice so you can remember sometimes when it's necessary. I'm not sure if you have any question during the video, so if you do, just let me know in the comment below. And please don't forget to like the video, subscribe the channel, and visit the website VietnamesPod101.com to learn more Vietnamese with Linh and some other teachers. Thank you so much for watching the video, and see you next time. Hi everyone, I'm Gabriella. How are your Vietnamese listening skills? In this video,
You'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Tại cửa hàng sách, người phụ nữ đang yêu cầu người bán hàng điều gì đó. Người phụ nữ đã muốn xem quyển sách nào? Xin lỗi, tôi muốn xem qua quyển sách trên giá sách đó. Chị muốn xem quyển sách nào? Quyển sách về ô tô ấy. Xin chị chờ một chút. Quyển này ạ? Đúng vậy. Của chị đây. Người phụ nữ đã muốn xem quyển sách nào? Tại cửa hàng sách, người phụ nữ đang yêu cầu người bán hàng điều gì đó. Người phụ nữ đã muốn xem quyển sách nào? Xin lỗi, tôi muốn xem qua quyển sách trên giá sách đó. Chị muốn xem quyển sách nào? Quyển sách về ô tô ấy. Xin chị chờ một chút. Quyển này ạ? Đúng vậy. Của chị đây. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. Xin chào các bạn, tôi là Linh, rất vui được gặp lại. Hello everyone, this is Linh and welcome back to Vietnamese Top Words. Today we will talk about top 25 Vietnamese phrases and this is very easy and very useful, especially when you travel to Vietnam. So let's go now. Xin chào. Xin chào. Hello. Xin chào. Hello. Okay, in Vietnamese, actually, we don't say good morning or good afternoon or good evening, but we only simply say xin chào to everybody, everywhere, every time. And if you want to be more polite, and you can put the subject before the word chào. For example, em chào anh, em chào chị, cháu chào bác, cháu chào cô. And we have so many subjects based on who you are and who you talk with. So that's why if you want to just remember how to say hello to people, you can just say xin chào. Xin chào, tôi là Linh. Xin chào. Xin chào. Chào bạn. Chào bạn. Hi. Chào bạn. And chào bạn is a closer and more friendly way to say hello to someone that you close or someone younger than you. And actually it sounds still very polite. And you can use both xin chào or chào bạn. Is very polite and is okay. It's very normal. It's very common. And you can put the pronouns behind the word chào. For example, chào anh, chào chị, chào bạn. Tôi đến từ Mỹ. Tôi đến từ Mỹ. I come from America. After saying hello, it's supposed to be where are you from, right? And you can answer by very simple way. Tôi đến từ Mỹ. I'm from America. Tôi đến từ Đức. I'm from Germany. Tôi đến từ and country. Tôi is me. Đến từ come from, and the last one is your country or your city where you're from. Tôi đến từ Hà Nội. I'm from Hà Nội. Xin chào, tôi là Linh, tôi đến từ Hà Nội. Hello, this is Linh and I'm from Hà Nội. Chúc ngủ ngon. Chúc ngủ ngon. Good night. Chúc ngủ ngon you use when you want to say good night to someone before you go to sleep, or when you are chatting and texting and you want to inform them that this is my bedtime, I'm about to go to sleep and good night. You can say tôi chuẩn bị đi ngủ đây. Chúc bạn ngủ ngon. Tôi chuẩn bị đi ngủ đây. Chúc bạn ngủ ngon. I'm about to go to sleep. Good night. Or you can put the pronouns behind the word chúc to make it sound more friendly or more closer. For example, chúc em ngủ ngon. Chúc bạn ngủ ngon. Chúc mẹ ngủ ngon. Chúc ngủ ngon. Tên bạn là gì? Tên bạn là gì? What's your name? Tên bạn là gì? What's your name? Tên bạn là gì?
This one is very common and very useful because every time you talk to someone, you have to know their name, right? So you can say, tên bạn là gì? Actually, in English, that means what is your name, right? But in Vietnamese, it means bạn tên là gì? Your name is what? You put the pronouns and the subject before and the to be verb behind. Tên bạn là gì? Tên chị là gì? Tên anh là gì? Tên bạn là gì? Tên tôi là Linh. What is your name? My name is Linh. Tên bạn là gì? Tên tôi là Trang. What is your name? My name is Trang. Tôi là I am. Tôi là Linh. Okay, to answer the question what is your name, you can answer tôi là Linh. I am and your name behind. Tôi là Linh. Tôi là Thanh. Tôi là Thủy. I am Thanh or I am Thủy. I am something. My name is something. Tôi tên là Linh. My name is Linh. My name is Trang. Tôi tên là Trang. What's your name? My name is Linh. Tên bạn là gì? Tôi tên là Linh. Rất vui được gặp bạn. Rất vui được gặp bạn. Nice to meet you. Rất vui được gặp bạn. Nice to meet you. Rất vui được gặp bạn. Rất vui được gặp bạn is very common in Vietnamese because after saying hello or introduce where you're from, what is your name, you should say nice to meet you, right? So I will talk again from beginning. Xin chào, tôi là Linh. Tôi đến từ Hà Nội. Rất vui được gặp bạn. Hello, this is Linh. I'm from Hanoi and it's nice to meet you. That means nice to meet you or I'm glad to meet you. I'm glad to see you. Rất vui được gặp bạn. Or if you meet someone again one more time, you can say rất vui được gặp lại bạn. Rất vui được gặp lại bạn. It's nice to meet you again. Xin chào, tôi là Linh. Rất vui được gặp lại các bạn trong video này. Hello, this is Linh. It's nice to meet you in this video. Bạn có khỏe không? Bạn có khỏe không? How are you? Okay, after introducing yourself, what's your name? Where are you from? I'm from somewhere and nice to meet you. And you can say bạn có khỏe không if to ask if someone is doing well. Or you can change the pronouns. Chị có khỏe không? Anh có khỏe không? Chị or anh instead of bạn. Chị có khỏe không? Anh có khỏe không? Bạn có khỏe không? How are you? Xin chào, tôi là Linh. Rất vui được gặp bạn. Bạn có khỏe không? Hello, I'm Linh. It's nice to meet you. And how are you? Tôi khỏe, cảm ơn bạn. Còn bạn? Tôi khỏe, cảm ơn bạn. Còn bạn? I'm fine, thanks, and you? To answer the question how are you, you can say with your friend tôi khỏe, cảm ơn bạn. Còn bạn thì sao? I'm good, thanks, how are you? Or I'm good, thanks, and you? Tôi khỏe, cảm ơn bạn. Còn bạn? Tôi khỏe is I'm fine. Cảm ơn bạn is thank you. Còn bạn thì sao? Or còn bạn and you or how are you? So tôi khỏe, cảm ơn bạn. Còn bạn? I'm fine, thanks, how are you? Làm ơn. Làm ơn. Please. Làm ơn. Làm ơn. Please. Okay, this one obviously we need to use all the time to be polite, right? And for example, làm ơn cho tôi một kem sô cô la. Làm ơn cho tôi một kem sô cô la. Can I have a chocolate ice cream please? Or làm ơn cho tôi mượn menu. Can I have a menu please? Làm ơn cho tôi mượn menu. Can I have a menu please? Làm ơn đến đúng giờ. Please come on time. Làm ơn đến đúng giờ. So don't forget it. Làm ơn. Làm ơn. Cảm ơn. Cảm ơn. Thank you. Cảm ơn. Cảm ơn. Thank you. Okay, so the rhyme is similar a little bit with the word please. Cảm ơn, làm ơn, right? But actually in English, the C sound is a little bit lighter than Vietnamese. In Vietnamese, you pronounce a bit stronger, heavy and clear, more clear, just like cảm ơn. Because some of my foreigners they pronounce come on or come on, but actually it's cảm ơn, just like K. So you pronounce stronger and clearer. Cảm ơn instead of come on. Cảm ơn.
Cảm ơn. Không có gì. Không có gì. You're welcome. Không có gì. Không có gì. You are welcome or no problem. Không có gì. Actually, this one is a phrase. Is if you translate, không is no and có gì is yes. It's confused, right? But just use it. Không có gì. Cảm ơn bạn. Không có gì. Cảm ơn. Không có gì. It's not a big deal. Vâng. Vâng. Yes. Vâng. Yes. Vâng. Actually, the word yes mean vâng or có. Yes, I will do it or yes, I want it. So if someone asks you, em có muốn ra ngoài ăn tối nay không? Do you want to have dinner together? Vâng. Yes. Em có muốn ra ngoài ăn tối nay không? Vâng. Or if someone asks you, do you want to party together? Em có muốn đi tiệc cùng nhau không? Có. Em có muốn đi tiệc cùng nhau không? Có. Yes, I want to. Or yes, I will. So, vâng. Có is yes. Không. Không. No. Không. Không is no, and there's only one way to express the word no is không. So if someone asks you and if you don't want to go, don't want to do it, or you want to refill something, you can answer không. Em có muốn ra ngoài ăn tối cuối tuần này không? Em có muốn ra ngoài ăn tối cuối tuần này không? Do you want to have a dinner together this weekend? Không is no. I don't want to or I will not. And also không is zero to 0, 1, 2, 3, 4. 0, 1, 2, 3, 4. So the word không means no and also zero. Ok. Ok. Okay. Okay is okay. Okay. Okay, Vietnamese use okay too, and someone pronounce okay or someone pronounce okay. But it's okay to say yes. Yeah, instead of yes, you can say okay or okay. But actually, if you want to pronounce really, really strong Vietnamese, you can say okay. Okay. Xin lỗi. Xin lỗi. Excuse me. Xin lỗi. Excuse me. Xin lỗi. Actually, this one you can use for both excuse me or I'm sorry, but this one is very easy and very simple and very common. So, for example, if you can say xin lỗi, ở đây có nhà vệ sinh không? Excuse me, there's restroom here. Or xin lỗi, làm ơn cho tôi đi. Excuse me, can I go? So yes, remember to use xin lỗi. It's very common and still polite. Don't worry. Tôi xin lỗi. Tôi xin lỗi. I'm sorry. Tôi xin lỗi. I'm sorry. Okay, this one sounds formal and very polite to say I am sorry or I very apologize. Tôi xin lỗi. So if you use xin lỗi only, you can use for excuse me or I'm sorry. But if you want to express that you really regret or you are very, very sorry for something or something wrong that you've done, you can use tôi xin lỗi. Em xin lỗi, I'm sorry. Anh xin lỗi, I'm sorry. Tôi xin lỗi. Bây giờ là mấy giờ? Bây giờ là mấy giờ? What time is it? So if you are outside and you don't have watch, you don't have cell phone, and you want to ask what time is it, so you can come to anyone and say, xin lỗi, bây giờ là mấy giờ? Excuse me, what time is it? Xin lỗi, bây giờ là mấy giờ? And after they answer, bây giờ là 3 giờ, this is 3 o'clock. You can say, cảm ơn. Xin lỗi, bây giờ là mấy giờ? Bây giờ là 4 giờ. Cảm ơn. Nhà vệ sinh ở đâu? Nhà vệ sinh ở đâu? Where is the restroom? Nhà vệ sinh ở đâu? Nhà vệ sinh ở đâu? Where's the restroom? So in the mall or in the place you've never been to and you don't know where's the restroom, you can approach anyone and say, xin lỗi, nhà vệ sinh ở đâu? Excuse me, where's the restroom? Or xin lỗi, toilet ở đâu? Excuse me, where's the toilet? And after they show you where is the restroom and where the way to go there, you can say, cảm ơn. Xin lỗi, nhà vệ sinh ở đâu? Đi hướng này. Cảm ơn. Đợi tôi một chút. Đợi tôi
Một chút. Wait a moment. Đợi tôi một chút. Wait a moment. Đợi tôi một chút. Wait a moment. In Vietnamese, this means wait me for a moment. Đợi tôi một chút. So you also can say đợi một chút. Wait a moment. Đợi tôi một chút. Đợi một chút. Ê, đợi tôi một chút. Wait me for a moment. Cái này bao nhiêu tiền? Cái này bao nhiêu tiền? How much is this? Cái này bao nhiêu tiền? How much is this? So when you are buying or shopping something and before you decide to buy, you should kindly say, cô ơi, cái này bao nhiêu tiền? Ma'am, how much is this? Or chú ơi, cái này bao nhiêu tiền? Sir, how much is this? Because Vietnamese people really like foreigner, especially when they can speak a little bit Vietnamese. So maybe they can have discount for you. So don't forget. Cô ơi, cái này bao nhiêu tiền? And if you got discount from them, you can say cảm ơn. Tính tiền cho tôi. Tính tiền cho tôi. Could I get a check, please? Tính tiền cho tôi. Excuse me, could I have a check, please? Tính tiền cho tôi. So after finishing your meal or after you decide to buy something, you can say, xin lỗi, làm ơn tính tiền cho tôi. Excuse me, could I have a check, please? Xin lỗi, làm ơn thanh toán cho tôi. Excuse me, can I pay, please? So you can use both. Tính tiền cho tôi, thanh toán cho tôi. Could I get a check, please? Can I pay, please? Xin lỗi, làm ơn tính tiền cho tôi. Cứu tôi với. Cứu tôi với. Help. Cứu tôi với. Help me. Cứu tôi với. I really hope that you don't have to use it when you are traveling in Vietnam, but just in case you really need someone's help or you are really in tough situations, you should say cứu tôi với, and you should say it very very clear, because if you don't pronounce it correctly, then maybe nobody's know that what you want or what you need. So you should say cứu tôi với. Cứu tôi với. Cứu tôi với. Hẹn gặp lại. Hẹn gặp lại. See you later. Hẹn gặp lại. See you later. Hẹn gặp lại. So the conversation or the meeting is going to be the end, and you want to say that goodbye, I want to see you again, or goodbye, hope to see you again. You can say hẹn gặp lại. Hẹn gặp lại is I want to see you again, or see you later, see you next time. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo. Thank you so much for watching the video and see you in the next video. Bye. Tạm biệt. No, not yet, don't go. Tạm biệt. Tạm biệt. Goodbye. Tạm biệt. Goodbye. Tạm biệt. Yeah, I know this one is a bit hard for foreigners because you don't have this accent in English, but actually this sound is very common in Vietnamese. So you better practice, and time to time, slowly you will get used to it. Tạm biệt. Tạm biệt. But actually, if you really cannot pronounce this one, then you can say xin chào instead, because yeah, it's okay, it's not a big deal. Xin chào, tạm biệt, you can use to say hello or goodbye. But actually, only tạm biệt is for goodbye. But you can use xin chào for both. Xin chào, hello, and goodbye. Xin chào, tạm biệt. Okay, done. We just had 25 Vietnamese phrases, and I hope you enjoy it. It's easy, right? If you have any questions or recommendation, please let me know in the comment below. And don't forget to please like the video, subscribe the channel, and visit the website vietnamesepod101.com to learn more Vietnamese. I am Linh, and thank you so much for watching the video, and see you next time. Want to speak real Vietnamese from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at vietnamesepod101.com. Hello everyone, welcome back to Vietnamese Pod 101. My name is Linh. Xin chào các bạn, tôi là Linh. Rất vui được gặp lại các bạn ngày hôm nay. Okay, so
I don't know, but a lot of people ask me to do a video about how to flirt someone in Vietnamese. I wouldn't say flirt because it sounds so a little bit over. So I would say how to make friends, or how to ask someone to go out, or how to say something that make the other person feel like you have a feeling for them. Okay, so actually there are plenty of ways to say it in Vietnamese, because Vietnamese is not like English. We don't have the same specific sentence to speak to someone else. So instead, each person will have a very different way to express their opinion or their feeling. But still, there are some very common or very famous sentences which are so popular on TV or social network. So because of that, today I'd like to talk about 10 sentences that you may need, or it may be helpful for you when you want to show someone that you like them. Okay? So now let's start. Okay, number one I like to say is em đẹp lắm, or em xinh lắm. So that means you are very beautiful, or you are very pretty. So that is slightly different. Normally we would say, Miss Vietnam this year is very beautiful. So that in that sentence, in that situation, we would say đẹp, because that means she's physically and mentally beautiful. So we say đẹp. But in general, if someone is looking good and she's cute or she's pretty, so you can say em xinh lắm. Okay, so let's practice. Em đẹp lắm. Em đẹp lắm. Em xinh lắm. Em xinh lắm. Okay, so please notice a little bit about the tone mark, because it will decide your pronunciation. It will decide how good your pronunciation is. So if the tone mark is going up, and you have to say a little bit stronger and a little bit sharp. But if the tone mark is going down, so you should say it gently and try to bend the voice or the sound a little bit down. Okay, so again, em đẹp lắm. Em đẹp lắm. Em xinh lắm. Em xinh lắm. Okay, so if you want to give compliment to women for the first time, or just for a few times after you met, you can just easily say em đẹp lắm or em xinh lắm, because everybody wants to hear that, right? Okay, so that is a very best way to start a conversation, or to talk with someone else that you haven't met before. Alright, number two, if you want to give compliment but in an indirect way, you can just say anh thích của em. So for example, anh thích nụ cười của em. I like your smile. Anh thích nụ cười của em. Anh thích nụ cười của em. Or instead of using nụ cười, you can use another noun like anh thích mùi nước hoa của em. I like your perfume. Or anh thích đôi mắt của em. I like your eyes. So remember one more time, anh here is for you, for men, okay? Talking with a woman. And em is the word that we use for a woman who is younger than you. So if you are a man, you just say anh thích nụ cười của em. But if you are a woman, then you must say em thích nụ cười của anh. Okay? Alright, so I really like when someone say that they like something about me, because it means they really care about me, and they notice small things on my face or on my appearance. So that's why I feel really, really good. And if someone just keep giving you compliment like that every day, then I think that they have something for you. They have some feeling for you, isn't it?
Okay, so now after giving compliment, what will you do? Would you like to ask her to go out, or would you like to ask her for a movie? So you can say in Vietnamese, em có thích đi xem phim không? Em có thích đi xem phim không? Em có thích đi xem phim không? Okay, so this means, do you like to go out for a movie? If you are a man, then you can say like that. But don't worry, if you're a woman, you can say anh có thích đi xem phim không? Okay, so this one you can use to ask someone to go out with you. And instead of using đi xem phim, you can use something else like đi chơi. Em có thích đi chơi không? Đi du lịch. Em có thích đi du lịch không? Okay, and after that if they say yes, vâng, of course, then you can keep asking or keep planning. It's like, em có thích đi xem phim không? Có. Vậy thì tối mai em có rảnh không? Tối mai em có rảnh không? Like that means, so are you free tomorrow night? Okay, so let's practice. Em có thích đi xem phim không? Cũng có. Vậy thì tối mai em có rảnh không? Okay. Alright, number 4, I'd like to share something is very, very popular recently, is because this is a name of a song, and actually we hear it everywhere in Vietnam. This is a song talking about a girl who is who is having a crush on a man, and she keeps asking, where is your house? Why are you just running around my mind or my heart all the time? So this song's name is Anh nhà ở đâu thế? Anh nhà ở đâu thế? Anh nhà ở đâu thế? That means, where is your house? But actually in Vietnamese, the word nhà, there is another meaning, means my husband or my wife. Nhà tôi means my husband or my wife. So I think it's really smart to use this word because it will be two meanings. First, anh nhà ở đâu thế means where is your house, and number two, anh nhà ở đâu thế means where is my husband. So that's literally means they're having some feeling for each other. So if you use this one, if you ask this one to a man, anh nhà ở đâu thế, that means you really like him and you want to know where he lives. Or if you post something on Facebook, anh nhà ở đâu thế, and you post a picture of the man, then it will be like you like this guy. Okay? So, anh nhà ở đâu thế? Alright, number 5, I'd like to share a short conversation. So, for example, anh thích chó hay thích mèo? Anh thích mèo. Còn em thì thích anh. Okay, so that means, do you like cats or dogs? And the other one says, I like cats. And then I would say, and I'd like you, just like that. So recently this one is a little bit popular, but I think for young people only because it sounds so childish. But it's cute actually, it's not really over or something. Okay, so if you ask someone like, what do you like? Dogs or cats? I like dogs. Okay, then I like you. That is very cute and very lovely. And if someone asked me like that, I would laugh immediately. But I would say that he's very cute to say that. Okay, so try again. Anh thích chó hay thích mèo? Anh thích mèo. Còn em thì thích anh. Okay, next one, I want to share something that you can post on Facebook. I don't really know how to explain because it's really hard. Okay, so for example, if you like someone and you really like his eyes, and you want to share something on Facebook but you don't really mention the man, then you can say uống nhầm một ánh mắt, cơn say theo cả đời. Uống nhầm một ánh mắt,
cơn say theo cả đời. So it's like you fall in love with his eyes and you are drunk forever, something like that. Okay, it's like you drink something and you get drunk, and something here is his eyes. Okay, so actually this one we don't really say directly to the person that we like, but you can post it on Facebook, and then if the person reads it, then maybe or he will text you or he will ask you to ask about the status. So uống nhầm một ánh mắt, cơn say theo cả đời. Okay, number 7. Cuộc sống là một vòng tròn, trốn mà không kỹ là còn gặp anh. Cuộc sống là một vòng tròn, trốn mà không kỹ là còn gặp anh. Okay, so actually this one I cannot translate because it's like a poem and it has the rhythm. So if you want to understand in English, that means life is a circle, and if you don't hide carefully, you still see me. Okay, so this one you can use it on Facebook or social network as well, because when you say it out with someone that you like, it's a little bit long, and it's just too much. It's just too over to express that to someone, unless you were very, very close together and you want to make the other person laugh in a positive way. Okay, so this one you can post on your social network, and if you want to tell someone indirectly, then you can say that, and it sounds very cute. Okay, next one I'd like to share is if you want to send a heart to someone's, like you want to send heart for his status, or you want to send a heart for his video or his picture, then you can say thả tim. Thả tim, that means you drop a heart. Thả tim. Okay, so this one is very easy and very common. You can say anywhere, you can write anywhere and with anyone or in any situations. It means you love what they say, or you like what they show, or you like what they post. That's it. Thả tim. Thả tim. Okay, so it's been a while. You gave compliment to the person, you asked them out, and you send love and heart, and now maybe you are together already. So if you travel together, you can post something on Facebook. It could be a picture of yours, it could be a video, and if you want to say something like you are traveling, you can say đưa nhau đi trốn. Đưa nhau đi trốn. So that means you are hiding together. It's like urban getaway. Đưa nhau đi trốn. So this is the name of a song, of a very famous song recently. That means two people, a couple, they traveled and they want to get out of the city and everything. So it's like they are hiding somewhere in the middle of nowhere. Okay, so đưa nhau đi trốn. Okay, so I think I will stop here because I've shared quite much, and I'm not sure if you guys can apply it immediately, but just spend a little bit time in every sentences and to know where exactly you can use it, because this is not really nice if you use it in the wrong situation or in a not suitable case. Okay, so there's something that you can say directly to the person, but there's something that is better if you write it down, because in Vietnamese we don't really share our feeling directly. It just like
maybe now it's more open-minded, but I don't know, maybe I'm too old for that. I don't know. I don't know how young people show their feeling nowadays, because for me, I would prefer some things like actions. So, but still, if you hear something like this, it will be very, very nice, and they will give yourself like a happy day. Who knows, right? Okay, so I hope that you will like the video and you find it useful. You can use it immediately, and let me know if you have any questions, or if you want to suggest any topics, just let me know. Okay, thank you so much for watching the video, and see you in the next one. Xin chào và hẹn gặp lại. Want to speak real Vietnamese from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at Vietnamesepod101.com. Xin chào các bạn, mình tên là Linh, rất vui được gặp lại các bạn. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn về 6 thanh âm trong tiếng Việt. Hello everyone, my name is Linh and welcome back to Vietnamesepod101.com, the fastest, easiest and most fun way to learn Vietnamese. In this video today, I'm going to share you guys 6 tones in Vietnamese, and I think it's a very, very important topic because it's the most important thing when you learn Vietnamese. When you use a different tone or when you use the wrong tones, it will be a completely different meaning. And it decides your pronunciation, it decides your accent, and it decides how good you are when learning Vietnamese. So let's get started. First, let's talk about no tone, which is the tone that has no name, something like that. So you will see a lot of words like that in Vietnamese. And basically the no tone in Vietnamese will be a little bit higher than the usual tone that you speak in English. So that's why when you hear Vietnamese people or even me speaking English, you will feel like their tone is a little bit too high. I'm not sure. So let's try some words in Vietnamese. So my name is one of the examples. Linh. Linh. It will be like this. Linh. Linh. Okay. Next one is a very common word. Không. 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 So you feel the tone? Không means no. And also it'll be in a negative form of the verb. For example, không ăn. Không ăn means don't eat. Không đi means don't go. So không. Hay means good, or it also means often. Hay. Hay. So hay không means is it good? So this is a yes no question. When you put the word không in the end of the sentence, it'll be do you, or are you, or can you. But in this situation, hay không means is it good? How do you feel? This is the easiest tone that you can easily practice because it has no tone, but I think compared with English, it's a little bit higher already. Okay, so now let's move to the next tone. Dấu sắc. Dấu sắc. This is the up tone, and as you see in the word dấu sắc, they are both have dấu sắc, the sắc tones, but actually the sounds are very different, right? Dấu is a little bit softer, and sắc is a little bit sharper and stronger. So there will be 2 tones when using dấu sắc, like that. Dấu sắc. Now let's take a look at the words. Since talking about dấu sắc, I'd like to review a little bit about days. Thứ hai. Thứ hai means Monday. Thứ hai. So hai here means 2 and means day 2. So Sunday is the first day, right? And from Monday we say day 2.
thứ hai, thứ ba means Tuesday, thứ ba, thứ tư, thứ tư, thứ tư, thứ năm, thứ năm, thứ sáu, thứ sáu. Okay, so you will see both dấu sắc and không dấu in one word. Thứ năm, thứ năm. How do you feel? How do you feel the difference? Thứ năm or thứ sáu. So they both have dấu sắc. Thứ sáu, thứ sáu. Okay, clear? Now let's try another word. Máy bay. Máy bay means airplane, an airplane. So they also have dấu sắc và không dấu. Máy bay, máy bay. Now let's talk about dấu huyền. It's a down tone. Dấu huyền, dấu huyền. So you will see dấu huyền has dấu sắc and dấu huyền. Dấu huyền. Đi về, đi về means coming back. Đi về or đi về nhà. Đi về nhà. So đi has no tone and về nhà have dấu huyền. Okay? Đi về nhà means going back home. Đi chùa. Đi chùa means going to the pagoda. Đi chùa. Đi chùa. Ngoài đường. Ngoài đường. Ngoài đường means outside or on the road. Ngoài đường. Đi làm. Đi làm. Đi làm means going to work. Do you see a little bit different between the no tone and dấu huyền? Đi làm. Đi làm. Next one is dấu hỏi. Dấu hỏi. Try again. Dấu hỏi. Hỏi. Okay, clear? Hỏi. But when we speak faster, it will be dấu hỏi. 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 Okay, now let's take a look at the words. Cởi mở. Cởi mở. Cởi mở means open. She is very open. Cô ấy rất cởi mở. Cô ấy rất cởi mở. Phải. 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 So we have trái, rẽ trái, right? And phải, rẽ phải. Phải is right. Turn right on the right side. Phải. Của tôi. Của tôi means my or mine. The possessive. Của tôi. Của tôi. Okay? Các bạn có thích video của Linh không? Do you like my videos? Dấu ngã. Dấu ngã. Ngã like singing, right? Dấu ngã. Dấu ngã. Dấu ngã. Ngã means to fall. Means I'm falling. But actually I'm falling in love doesn't mean that tôi ngã, okay? No,
Ngã means you're falling when you're walking. Ngã. Also one word is đã. Đã. Đã means the simple past. So when you want to talk about the past, we don't have past continuous, we don't have simple past, we don't have present perfect. You can just put the word đã before the verbs, then it's fine. Đã ăn, I ate. Đã uống, drank. Đã ngã, felt. Đã ghê. Đã ghê means it's so cool, it's so good. Đã ghê. Uống nước lạnh. Đã ghê means drinking cold water is very cool or very nice or very good. Đã ghê. Mãi mãi. Mãi mãi means forever. Mãi mãi. How to put this one in sentences? Let me see. Em mãi mãi yêu anh means I love you forever. Em mãi mãi yêu anh. Okay, never mind. Okay, last one. Dấu nặng. Dấu nặng. So nặng here means heavy, and yes, this tone is a little bit heavy, it's a little bit strong, and you have to put like dấu nặng, dấu nặng, nặng. How does it sound? Is it weird? So don't feel funny when hearing Vietnamese people speaking English, because our pronunciation or our accent is influenced a lot by our tones. So that's why when we speak Vietnamese, it will sound a little bit heavier than people from other countries. So nặng. Đi bộ đội. Đi bộ đội means joining the army. Đi bộ đội. Đi du lịch. Đi du lịch. Đi du lịch means to travel. Tôi rất thích đi du lịch. Tôi rất thích đi du lịch. Tôi rất thích đi du lịch. Okay, so also just it's likely dấu sắc. It has two tones. In dấu nặng, it also has two tones. Like đi bộ đội. Bộ đội, it's one tone, and du lịch. Du lịch, it's a second tone when using dấu nặng. Okay, so I think it's a little bit difficult to remember, but the thing is just try to hear as many words as possible, and I think like you get used to it. Okay, it's done for today. Such a very difficult video, right? But don't give up, okay? Because I will always be here with you guys to practice pronunciation and accent. Please also don't forget to like the video, subscribe the channel, and visit the website VietnamesePod101.com to learn more Vietnamese. Thank you so much for watching again, and see you in the next video. Xin chào, tôi là Giang. Hi everybody, I'm Giang. Welcome to VietnamesePod101.com's 3 phút học tiếng Việt, the fastest, easiest, and most fun way to learn Vietnamese. In the last lesson, we learned the phrase Xin hỏi, bạn có biết nói tiếng Anh không? Excuse me, do you speak English? We mentioned the word Xin hỏi, which means excuse me in Vietnamese. In this lesson, we're going to learn how to use xin hỏi and other words when apologizing in Vietnamese. There are two equivalents to excuse me in Vietnamese. Which one to use depends on certain circumstances. When asking a question, we use xin hỏi. Xin hỏi. Xin hỏi, cái này bao nhiêu tiền?
In other situations, we use xin lỗi. Xin lỗi. To request something. Xin lỗi, cho tôi mượn cái bút. To order food or drink. Xin lỗi, cho tôi một bát phở. To ask someone to repeat what he or she said. Xin lỗi, bạn vừa nói gì vậy? To squeeze by someone. Just say, xin lỗi, then go ahead. When asking a question, to make it more formal, you can say, xin lỗi, cho tôi hỏi, instead of xin hỏi. The longer expression can literally be translated as, excuse me, let me ask. Xin lỗi, cho tôi hỏi, cái này bao nhiêu tiền? Xin lỗi, cho tôi hỏi, cái này bao nhiêu tiền? When you really want to apologize for something, you use xin lỗi, sorry, or tôi xin lỗi, I'm sorry. Tôi xin lỗi is more formal and sounds more sincere. Now it's time for Giang's insights. Sometimes Vietnamese people add an object pronoun after xin lỗi to indicate the person to whom they want to apologize. And again, the pronoun used depends on that person's gender, age, and how close a relationship they have with the speaker. Xin lỗi bạn. When apologizing to your friends. Xin lỗi anh. When apologizing to a man not much older than you. Xin lỗi chị. When apologizing to a woman not much older than you. However, using such pronouns is not necessary, and it is safer to use xin lỗi or tôi xin lỗi in any situation. Well, we've finished the first 5 Vietnamese lessons, and now you're able to say some basic Vietnamese phrases. How do you feel about Vietnamese? Are you getting more confident about traveling to Vietnam now? I hope you all find it interesting, and I look forward to seeing you again. Tạm biệt, hẹn gặp lại nhé! Xin chào, tôi là Giang. Hi everybody, I'm Giang. Welcome to VietnamesePod101.com's 3 phút học tiếng Việt. The fastest, easiest, and most fun way to learn Vietnamese. In the last lesson, we learned the numbers from 1 to 10. Do you remember? Here I remind you again. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. And now let's continue from 11. 11, 11, 12, 12, 13, 13, 14, 14, 15, 15, 16, 16, 17, 17, 18, 18, 19, 19. And finally we have 20, 20. Okay, now repeat after me. I'll say the numbers and give you time to repeat each one. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. It's quite simple, right? Start with 10, 10,
Then add the numbers from 1 to 9 right after it in order to get 11 through 19. The only exception is 15. Instead of 15, you should say 15. So L instead of N. 20 is easy too. Just combine 2 and 10. 20. Notice that the tone for 10 is changed here. 10, not 10. Let's not stop at 20. Counting to 100 is super easy. Now I give you the tens. 20, 20, 30, 30, 40, 40, 50, 50, 60, 60, 70, 80, 80, 90, 90, 90, 100, 100. Again, the rule for forming the tens is easy. We just learned that 20 is 20, and this rule works the same for numbers from 30 to 90. Simply add the numbers from 3 to 9 before 10. So, 30 is 30, 50 is 50, 90 is 90, and so on. That's it. Finally, 100 is 100. 1 means 1, and 100 means 100. 100. The last thing we learned today is how to form compound numbers above 20. This is also super easy. Take the tens and simply add the numbers from 1 to 9, which you learned in the previous lesson. Let's try it out. How would you say 56 in Vietnamese? Let's take it step by step. 50 is 50, and then add 6, 6. 56. It's done. Isn't that easy? Let's make another number. For instance, 98. Take 90, 90, and add 8, 8, 98. One last tricky part, the changes in the spelling and pronunciation of 1 and 5. In compound numbers, 1 changes from 1 to 1. For example, 21 is 21, 31 is 31, and so on. This is not the case, however, for 11. Just say 11, 10, 1. As for the number 5, the rule you learned about 15 holds true all the way through 95. 5 becomes 5. Again, 15 is 15. 25 is 25, and so on. This is the official way to say these numbers in Vietnamese. But in daily conversation, you don't even need to add 10 in the middle. So, 21 becomes 21, 2, 1. 37 becomes 37, and 45 becomes 45. And just like that. Easy to remember, right? After only 2 lessons, you are now able to count to 100 in Vietnamese. In the next lesson, we are going to put your number knowledge to use. Do you have all the skills you need to go shopping in Vietnam? If not, I'll be waiting for you in our next 3 phút học tiếng Việt lesson. Tạm biệt! Hi everyone! Do you know how to say thank you in Vietnamese? In this lesson, you'll learn 3 different ways to say it. Let's start with the easiest one. Cảm ơn. Cảm ơn. Another way to say thank you is Xin cảm ơn.
Xin cảm ơn. Finally, here's a third way to express your gratitude. Cảm ơn nhiều. Cảm ơn nhiều. Okay, let's wrap up this lesson by recapping what we've learned. Cảm ơn. Cảm ơn. Xin cảm ơn. Xin cảm ơn. Cảm ơn nhiều. Cảm ơn nhiều. Well done! You just learned 3 different ways to say thank you in Vietnamese. And if you really want to become fluent and speak Vietnamese from the very first lesson, go to VietnamesePod101.com. See you next time! Xin chào, tôi là Giang. Hi everybody, I'm Giang. Welcome to VietnamesePod101.com's 3 phút học tiếng Việt. The fastest, easiest, and most fun way to learn Vietnamese. In the last lesson, we learned how to count in Vietnamese. I hope you spent some time practicing the numbers because they will come in handy in this lesson. We're going to learn how to go shopping in Vietnam. Before we go, you need to know how to say how much is it? Bao nhiêu tiền? Bao nhiêu tiền? Are you ready to go shopping in Vietnam? Let's go! You see something you like and want to ask the shopkeeper how much it costs. The first thing to say is xin hỏi. Do you remember what that means? Excuse me. Xin hỏi bao nhiêu tiền? Xin hỏi bao nhiêu tiền? If we want to be more specific when asking how much is this and refer to a certain type of object, to say something like how much is this hat, we need to add a noun classifier, then the object itself, and finally the word này, which means this. Put bao nhiêu tiền after this phrase. So, hat in Vietnamese is mũ. Cái is the general classifier for objects. Cái mũ này means this hat. Xin hỏi, cái mũ này bao nhiêu tiền? Excuse me, how much is this hat? If you want to refer to an animal, use the classifier con. Here's an example with chicken, which is called gà. Xin hỏi, con gà này bao nhiêu tiền? Excuse me, how much is this chicken? Xin hỏi, con gà này bao nhiêu tiền? At this point, the shopkeeper will simply answer with the price. To say a price in Vietnamese, first, say the number, then add the word nghìn, which means 1,000. Because $1 is equal to about 20,000 Vietnamese đồng, we always talk in big numbers when saying prices in Vietnamese. For example, the shopkeeper can say 40.000, 40,000 đồng. Notice that the currency unit đồng is not needed here. Now that you have learned how to say the numbers from 1 to 100 in Vietnamese, I guess you can catch this price easily, right? Now, it's time for Giang's insights. Vietnamese people tend to add particles at the end of sentences to make it more melodic and natural. Here you can say, bao nhiêu tiền vậy? Vậy is a particle, usually added at the end of a question. As I said, its function is to help you sound more natural and intimate. For example, at a cafe, you can ask, một cappuccino bao nhiêu tiền vậy? One cappuccino, how much is it? At this point,
Can you count currency in Vietnamese? We are going to learn how to do this and much more in the next lesson. I'll be waiting for you in our next 3 phút học tiếng Việt lesson. Tạm biệt! Xin chào, tôi là Huyền. Tết cổ truyền là dịp lễ quan trọng nhất trong năm của người Việt Nam, diễn ra từ ngày 28 tháng Chạp đến ngày mùng 3 tháng Giêng theo âm lịch. Nếu cộng thêm các ngày lễ cuối tuần liền trước và sau đó, số ngày nghỉ trong dịp này có thể từ 7 đến 10 ngày và thường rơi vào cuối tháng 1, đầu tháng 2 dương lịch. Trong bài học này, tôi sẽ giới thiệu đến các bạn một số nét đặc trưng của ngày Tết Việt Nam. Vào ngày Tết, người Việt Nam thường hay ăn món ăn gì đặc biệt? Chúng tôi sẽ cho bạn biết đáp án vào phần cuối video này. Trong những ngày giáp Tết, nhà nhà đều bận rộn mua sắm, chuẩn bị cho dịp lễ trọng đại này. Các gia đình thường sắp xếp, sửa sang lại nhà cửa sao cho gọn gàng, ấm cúng và sẽ trang trí phòng khách bằng các loài hoa, cây biểu tượng cho ngày Tết Việt Nam như hoa mai, hoa đào, quất. Các thành viên trong gia đình sẽ sum họp đông đủ trong bữa tối tất niên. Trước đó, các gia đình thường đã chuẩn bị 2 mâm cỗ để cúng gia tiên và thần linh thổ địa vào lúc 0 giờ sáng mùng 1. Vào đúng thời khắc giao thừa, pháo hoa sẽ được bắn lên từ trung tâm thành phố. Những người dân ở đó sẽ lên nơi cao nhất của các tòa nhà để ngắm pháo hoa. Còn những người ở xa hơn thì thường đến địa điểm bắn pháo từ trước đó nhiều giờ để chiếm được vị trí đẹp hoặc có thể xem trực tiếp từ TV. Sau khi pháo hoa kết thúc, nhiều người sẽ đi hái cành lá non từ chùa về để lấy may về nhà. Tục lệ này gọi là hái lộc. Sang ngày đầu tiên của năm mới, người Việt Nam có phong tục chúc Tết. Con cháu sẽ chúc Tết ông bà, bố mẹ. Và người lớn thì thường mừng tuổi, tức tặng tiền để trong phong bì lì xì màu đỏ cho trẻ nhỏ và chúc. Hay ăn chóng lớn, vâng lời cha mẹ. Người ta thường hay nói, chúc mừng năm mới, hoặc chúc vạn sự như ý trong dịp này. Ngoài đến chúc Tết những người họ hàng thân thiết, mọi người còn đi lễ chùa và những ngày sau đó, người ta thường đến nhà hàng xóm, bạn bè chúc Tết và gặp gỡ, ăn uống. Người Việt tin rằng, người đầu tiên bước vào nhà trong ngày mùng 1 Tết chính là người quyết định đem lại sự may mắn hoặc xui xẻo cho gia đình ấy trong cả năm. Người xông đất phải là người có tuổi âm lịch, hợp tuổi của chủ nhà. Và bây giờ, tôi sẽ cho bạn biết đáp án của câu đố đã nêu ra lúc trước. Vào ngày Tết, người Việt Nam thường hay ăn món ăn gì đặc biệt? Trong rất nhiều món ăn ngày Tết, bánh chưng và xôi gấc là 2 món ăn đặc biệt không thể thiếu khi mỗi dịp Tết đến. Ngoài ra, gà luộc, giò lụa và nem rán cũng là những món được bày trên mâm cỗ trong dịp lễ này. Bài học này thế nào? Các bạn đã học được nhiều điều thú vị chứ? Ở nước bạn có sử dụng lịch âm hay không? Hãy để lại ý kiến cho chúng tôi tại vietnamesepod101.com. Hẹn gặp lại các bạn vào bài học tiếp theo nhé! Welcome to VietnamesePod101.com's 3 phút học tiếng Việt, the fastest, easiest and most fun way to learn Vietnamese. Xin chào, tôi là Giang. Rất vui được làm quen với bạn. Hi, I'm Giang. Nice to meet you. In this series, we're going to learn basic Vietnamese expressions. It's super easy and it only takes 3 minutes. In this lesson, you're going to learn how to introduce yourself in Vietnamese. There are only 2 sentences you need to remember. You will first learn a neutral way to introduce yourself, which sounds okay in both formal and informal situations. Let's first see how Vietnamese people generally introduce themselves. Xin chào, tôi là Giang. Rất vui được làm quen với bạn. Hi, I'm Giang. Nice to meet you. Xin chào, tôi là Giang. Rất vui được làm quen với bạn. Start by saying, xin chào, tôi là. Then say your name. Xin chào, tôi là Giang.
Finally, say rất vui được làm quen với bạn. Xin chào, tôi là Giang. Rất vui được làm quen với bạn. Let's break this down and see what it means. Xin chào means hi or hello, and it is used in both formal and informal situations. It can also be used at any time of the day, though the equivalents of good morning, good afternoon, and good evening do exist. Vietnamese people don't normally use them in their daily conversation. So you have to remember only two words. Xin chào. Isn't it convenient? Tôi là Giang. That's how Vietnamese people introduce themselves. Tôi là is similar to I am, and you simply need to add your name to this. Though there's a more formal way to introduce your name in Vietnamese, which I'll mention later. Using tôi là plus your name is neutral and sounds okay in any circumstances. Tôi là Giang. Pretty easy, right? And now, let's look at the last sentence. Rất vui được làm quen với bạn. Rất vui means I'm very happy, and được làm quen với bạn means to get to know you or to get acquainted with you. Vietnamese people usually look forward to a closer relationship in the future, so they tend to say I'm happy to get to know you rather than just I'm happy to meet you. So again, rất vui được làm quen với bạn. Let's put everything together. Xin chào, tôi là Giang. Rất vui được làm quen với bạn. Hi, I'm Giang. Nice to meet you. Not very difficult, right? Well, as I mentioned earlier, there's a more formal way to introduce yourself in Vietnamese. That is, xin chào, tôi tên là Giang. Rất hân hạnh được làm quen với bạn. So, what has changed from the previous introduction? Let's take a close look at these together. Notice that the word xin chào doesn't change, but the way you say your name is longer. One more word is added. Tôi tên là instead of tôi là. So instead of saying I am, you say my name is. Tôi tên là Giang. My name is Giang. And the last sentence. Rất hân hạnh được làm quen với bạn. It's my pleasure to get to know you. So, unless you go to Vietnam for business, it is advisable that you stick to the previous introduction. One more time. The general way to introduce yourself in Vietnamese is Xin chào, tôi là Giang. Rất vui được làm quen với bạn. The formal way to introduce yourself is Xin chào, tôi tên là Giang. Rất hân hạnh được làm quen với bạn. Now it's time for Giang's insights. Vietnamese people are not familiar with personal touches when meeting each other, so kissing or hugging is not recommended, though business people and male friends do shake hands when they meet. For the first meeting, simply introducing yourself with a smile is the best way to get to know a Vietnamese person. Do you know how we say thank you in Vietnamese? You'll learn how to say this and many other words in the next lesson. Hẹn gặp lại các bạn. See you then. Xin chào, tôi là Giang. Hi everybody, I'm Giang. Welcome to VietnamesePod101.com's 3 phút học tiếng Việt, the fastest, easiest, and most fun way to learn Vietnamese. In the last lesson, we learned how to be grateful to people by saying cảm ơn. In this lesson, we'll learn some of the most common greetings used in Vietnamese. Bạn đã sẵn sàng chưa? Are you ready? Chúng ta cùng bắt đầu nhé. So, let's start. The general greeting in Vietnamese is Xin chào. Xin chào. Xin chào means hi or hello and is used when we meet each other. As I already mentioned in the first lesson, you can say Xin chào in both formal and informal situations as well as at any time of the day.
Vietnamese people do not distinguish which part of the day they are meeting when greeting each other. So such words as good morning, good afternoon, or good evening are basically not in use. When leaving, we say tạm biệt, tạm biệt. Tạm biệt literally means goodbye and is considered both formal and informal. Finally, see you soon in Vietnamese is hẹn gặp lại. And again, it is used both formally and informally. The more intimate way to say see you soon is hẹn gặp lại nhé. Nhé literally has no meaning. It is added at the end just to make the sentence more natural and melodious. Hẹn gặp lại. Hẹn gặp lại nhé. Now you can greet people in many different ways in Vietnamese. Let's review them all again. When meeting each other at any time of day, xin chào. When leaving, tạm biệt. When we will see the other person again, hẹn gặp lại. Hẹn gặp lại nhé. It's easy, isn't it? Now it's time for Zhang's insights. A more natural way to greet someone is to remove the word xin and just say chào with a pronoun appropriate for the listener. Vietnamese language consists of a complicated system of pronouns which vary according to gender, age, and the closeness of the relationship. For example, chào bạn, chào anh, chào chị, chào em, chào chú, chào bác, chào cô. Well, this sounds complex, right? But once you learn more, you'll find them interesting. Anyway, the easiest and safest way to greet someone is saying xin chào and just that. Pretty convenient, isn't it? During the next lesson, we will learn the meaning of the phrase bạn có biết nói tiếng Anh không? Do you already know it? We'll be waiting to talk about it with you in our next 3 phút học tiếng Việt lesson. Tạm biệt, hẹn gặp lại! Xin chào, tôi là Giang. Hi everybody, I'm Giang. Welcome to Vietnamese Part 101.com's 3 phút học tiếng Việt, the fastest, easiest, and most fun way to learn Vietnamese. In the last lesson, we learned some words used when apologizing in Vietnamese, including xin hỏi and xin lỗi. In this lesson, we are going to learn numbers in Vietnamese. Yes, numbers. Số đếm from 1 to 10, and you're going to learn them in only 3 minutes. 3 phút. Are you ready? Let's start. 1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8 9 9 10 10. Okay, now repeat after me. I say the numbers and give you time to repeat each one. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Great job! What's before 1? Do you know? In Vietnamese, 0 is không. It's the same word as no in Vietnamese. Không. Now, you don't have any more excuses. You can give your friends your cell phone number in Vietnamese. Let's try together. We'll use the phrase
Số điện thoại của tôi là, which means my phone number is. Số điện thoại của tôi là. Số điện thoại của tôi là 090 4679 1805. Can you read it by yourself? 090 4679 1805. Perfect. Now, it's time for Giang's insights. Vietnamese people believe that each number has meaning, so they are very careful in choosing their cell phone numbers. Many of them even spend a lot of money to get their desired numbers. Do you know what numbers are the most popular? They are 6 and 8, because Vietnamese people believe that these two numbers represent happiness and wealth. Do you know the Vietnamese word for 100? In the next lesson, we're going to learn the numbers from 11 to 100 in Vietnamese. Your task now is to practice the numbers we studied in this lesson, from 1 to 10. Tạm biệt. Xin chào, tôi là Giang. Hi everybody, I'm Giang. Welcome to Vietnamese Pod101.com's 3 phút học tiếng Việt. The fastest, easiest, and most fun way to learn Vietnamese. In the last lesson, we learned how to introduce ourselves in Vietnamese. And in this lesson, we're going to learn how to use good manners as we thank people. Bạn đã sẵn sàng chưa? Are you ready? Chúng ta cùng bắt đầu nhé. So let's start. There are several ways to thank someone, and let's start with the easiest. Cảm ơn. Cảm ơn. Cảm ơn means thank you. When saying thank you very much, you just need to add rất nhiều. Cảm ơn rất nhiều. Cảm ơn rất nhiều. Rất nhiều means a lot. So, cảm ơn rất nhiều is like saying thank you very much. Cảm ơn is the casual way to say thanks in Vietnamese. If you want to emphasize more formality, just add the word xin before cảm ơn. Putting them together, you say xin cảm ơn, which literally means let me give my thanks. Saying thank you very much in a formal way is xin cảm ơn rất nhiều. One more time. The casual way to say thanks is cảm ơn, and thank you very much is cảm ơn rất nhiều. The formal way to say thanks is xin cảm ơn, and thank you very much is xin cảm ơn rất nhiều. How do you answer? It's easy. There are basically two different ways to do it. The first is không có gì. Không có gì. Không có gì literally means it's nothing, but it is the equivalent of you are welcome. The other way to say you're welcome is the expression không có gì đâu ạ. Không có gì đâu ạ. Literally, this phrase also means it's nothing, but the longer expression implies more politeness and is appropriate when replying to a senior person. So when someone is saying cảm ơn to you, you can simply reply with không có gì or không có gì đâu ạ. Now, it's time for Giang's insights. It should be noted that in daily conversations, you may hear Vietnamese people say cảm ơn instead of cảm ơn. The word cảm ơn is pronounced with a rising tone. It has basically the same meaning as cảm ơn, but is simply easier to pronounce. Cảm ơn is only used in speaking, while cảm ơn is more semantically correct and officially used in both writing and speaking. So, in daily communication, you can use either words, depending on which one is easier to remember and pronounce.
Do you know what tạm biệt means? In our next lesson, you'll learn this and other greetings in Vietnamese. Tạm biệt và hẹn gặp lại. Goodbye, see you again. Xin chào, tôi là Giang. Hi everybody, I'm Giang. Welcome to VietnamesePod101.com's 3 phút học tiếng Việt, the fastest, easiest, and most fun way to learn Vietnamese. In the last lesson, we learned the most common forms of greetings in Vietnamese. Do you remember them? In this lesson, we're going to learn a very useful phrase. Do you speak English? If you find yourself in a situation where you need assistance in English, this phrase can be a lifesaver. And because you're asking in Vietnamese, you can be sure that everyone will understand what you're saying, even if the answer is no. First, here's the informal way to say it. Bạn có biết nói tiếng Anh không? Bạn có biết nói tiếng Anh không? Let's break it down. Bạn is the equivalent of you in Vietnamese. But as I mentioned in previous lessons, the Vietnamese language has a complicated system of pronouns, and the way you address the person you're speaking to depends on gender, age, and how close a relationship you have with him or her. Bạn is the most general pronoun you can use in this case because it can refer to someone younger than you, someone about your age, or someone several years older than you. Có biết nói literally means knows how to speak, and tiếng Anh means English. So the sentence can literally be translated as, do you know how to speak English? Or, can you speak English? Finally, did you notice the last word of the question? Không literally means no in Vietnamese, but when it is added at the end of a statement, a yes-no question is formed. It is a grammatical point that you will learn in more details later. Now, let's practice the question one more time. Bạn có biết nói tiếng Anh không? We are now going to make this sentence formal. It is very simple. You just need to add 2 more words at the beginning of the previous question, and keeping the rest unchanged. Xin hỏi, bạn có biết nói tiếng Anh không? Xin hỏi, bạn có biết nói tiếng Anh không? Xin hỏi means exactly the same as excuse me. When you add these words at the beginning of any question, it becomes more polite. The responses you will receive could be any one of these 3. Có, yes. Có. Một chút thôi, a little. Một chút thôi. Không, tôi không biết nói tiếng Anh. No, I don't speak English. Không, tôi không biết nói tiếng Anh. Since this last one is a negative statement, the verb is the opposite of the verb used in the question. The question asks, do you know? Có biết. And the answer is, don't know. Không biết. The subject has also been changed from bạn, you, to tôi, I, and the question word at the end, không, is omitted. Again, the complete answer is, không, tôi không biết nói tiếng Anh. No, I don't speak English. Now, it's time for Zhang's insights. If you still remember the list of pronouns I mentioned in the last lessons, you can choose a suitable pronoun for the person you're talking to instead of using bạn in the question. But when you're talking to an older person, the word ạ is added at the end of the question to show respect. For example, anh có biết nói tiếng Anh không ạ? Chị có biết nói tiếng Anh không ạ? Bác có biết nói tiếng Anh không ạ? In this lesson, we mentioned the expression xin hỏi
which means excuse me. But do you know how to say sorry in Vietnamese? In the next lesson, we will learn this and other ways to apologize in Vietnamese. It's never too late to show your good manners with Vietnamese people. I'll see you in our next 3 phút học tiếng Việt lesson. Hẹn gặp lại! Want to speed up your language learning? Take your very first lesson with us. You'll start speaking in minutes and master real conversations. Sign up for your free lifetime account. Just click the link in the description.